Nếu cho bạn 60 triệu, cái giá phải trả là không thể nhìn thấy mặt trăng trong suốt quãng đời còn lại. Bạn sẽ đồng ý chứ? Tôi đã không dọn dẹp căn nhà thuê đầy hộp giao hàng, ngắm nhìn trần nhà. Trong lòng tôi đầy giấy những điều tồi tệ. Cùng lúc đó, điện thoại của tôi đổ chuông, một đoạn tin nhắn làm cho đồng tử của tôi nở rộng. Tài khoản của bạn vào ngày 20 tháng 2 nhận được ngân hàng chuyển khoản 60 triệu nhân dân tệ, số dư 60 triệu 304. Tôi trầm mặc trong vòng 10 giây, sau đó xoay tròn cánh tay, tự đấm mình một cái vào miệng. Mẹ nó là thật đấy. Tôi vừa xoa mặt đau đớn, đứng một bên trên ban công chật hẹp, nhìn lên bầu trời đen đen kịt. Đáng lẽ đêm nay trời sẽ đẹp, trên bầu trời đầy sao, một khu vực tròn nhỏ, giống như bị xóa đi. Sự tồn tại đột ngột. Đã từng có thứ tồn tại ở đó. Tôi sẽ không thể nhìn thấy mặt trăng nữa trong suốt quãng đời còn lại nữa. Có quan trọng không? He he, lão tử sắp chết đói ở đây, đương nhiên không quan trọng. Tôi hít thở sâu, mở một lon câu cơ, uống 2 hớp lớn, bình tĩnh lại tâm trạng. Có tiền, phải nói là tư duy còn phong phú hơn trước rất nhiều. Nhưng điều đầu tiên tôi nghĩ đến không phải là làm thế nào để tiêu tiền, đó là quy tắc của trò chơi này. Tôi lấy giấy và bút ra, đầy hộp cơm đầy lông khỏi bàn trà, bắt đầu suy luận. Thứ nhất, đây đã là phản khoa học rồi, một hiện tượng không tự nhiên, tôi không thể tiếp tục suy luận theo lẽ thường. Điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Thứ hai, thông tin văn bản vừa chứa một số thông tin quan trọng sau đây. Cần phải suy nghĩ cẩn thận, từ bỏ tùy chọn ngẫu nhiên, nhận số tiền cố định. Thứ ba, bỏ tùy chọn ngẫu nhiên. Hướng dẫn, tôi không phải là người duy nhất tham gia trò chơi này. Mỗi người có tài năng ban đầu khác nhau. Tôi không thể nhìn thấy mặt trăng cho đến khi hết đời. Những gì người khác có thể từ bỏ là một cái gì đó khác. Số lượng người tham gia và mục đích tham gia là bước tiếp theo tôi phải làm rõ tình hình trước. Thứ tư, số tiền ban đầu cố định có 2 khả năng. Một là đây là một trò chơi độc quyền, cookie dành cho mọi người. Ai có thể thông qua 60 triệu vốn ban đầu nhận thêm tiền cho đến khi những người khác phá sản, trò chơi kết thúc. Một loại khác là trò chơi chiến đấu đối kháng. Chương trình thi đấu là mọi người tranh nhau 60 triệu đồng, người sống sót cuối cùng thắng. Thứ năm, đây là một trạm tình báo. Nếu có thể hiểu rõ hơn đối thủ, người bỏ rơi có thể dẫn đầu trong cuộc thi tiếp theo. Thứ sáu, điều này cũng có nghĩa là 80% trò chơi này là trốn chạy. Bởi vì chỉ có trận đấu loại trực tiếp, biết điểm yếu của nhau và tìm cách lấy tiền của nhau mới có giá trị. Tôi lấy điện thoại ra cẩn thận xem xét kỹ một lúc, tìm thấy thông tin mới. Số dư tài khoản của tôi đã trả hết 2.500 tiền thuê nhà, chắc chỉ còn 300 thôi. Bây giờ số dư là 6 triệu 30. Còn lẻ hẳn mấy số. Không có gì sai với cục chiến chén thánh. Số người tối đa cho trận đấu này là 7 người. Số của tôi là 04. Một đêm không ngủ, tôi nhìn cục giấy vo viên vứt khắp sàn nhà, đứng dậy vươn vai hít một hơi thật sâu. Trong quá trình này, tôi cũng đã theo dõi thông tin của các nền tảng. Không có báo cáo nào về 60 triệu. Điều này cho thấy ít nhất mọi người đều ẩn mình ngay lập tức. Theo luật rừng tối, ai xuất hiện trước là xui xẻo. Nhưng đêm qua, sau khi suy luận và thử nghiệm, tôi có thêm một số thông tin hữu ích. 1. Số tiền này có thể sử dụng bình thường. Tôi đói bụng vào nửa đêm, lại gọi thêm một con vịt quái nữa. Giao diện hệ thống cũng không bật lên, cũng không có ai kỳ quái nào đột nhiên xuất hiện giải thích các quy tắc của trò chơi cho tôi. Nghĩa là tôi có thể dùng số tiền này mua một số phương tiện đi săn và vũ khí cần thiết. 2. Mặt trăng đã biến mất, nhưng ánh trăng còn. Trước khi tôi có thể chạm vào ánh trăng trong lòng bàn tay mình, tôi bảo anh trai giao hàng cũng nhìn bầu trời, có thể nhìn thấy mặt trăng. Nói cách khác, người duy nhất không nhìn thấy mặt trăng là tôi, nhưng sự tồn tại của mặt trăng không bị loại bỏ. 3. Hôm qua trên tin tức của Thật nói có một thiên thạch đi ngang qua trái đất. Vậy 7 người chúng ta hẳn là lấy một việc gì đó, hoặc một vật thể, ít nhất là một cơ hội chung, đã kích hoạt thế giới này. Con số tuyệt vời là 7. Vâng, và tôi đã nghĩ về nó trong một thời gian dài. Cuối cùng tôi lấy điện thoại ra cẩn thận quan sát. Trong chớp mắt, tôi đã mở lịch sử cuộc gọi. 3. 30 ông Trịnh chủ nhà. 3. 55 tiểu lãnh đạo hồ quản lý. Giao hàng lúc 4 giờ 21 phút. 5. 04 dì Vương nhà bên. 6. 12 nhà thiết kế thực tập Hoàng Hi Hi. Giống như tôi đang nhìn chăm chăm vào vực thẳm, nhìn chăm chăm vào tên cuối cùng trong lịch sử cuộc gọi. 9. 24 Trần Hi Hi chú là bạn gái cũ của tôi. Sau khi suy nghĩ, tôi quyết định đến ngân hàng rút tiền trước. Dì Vương hôm nay ban ngày không ra khỏi quầy hàng, thật bất thường. Cô có một cái túi vải trông rất chắc chắn, đeo kính râm và khăn trùm đầu. Một bước ba quay lại khu phố của chúng tôi. Ngân hàng cách đây một dặm. Đi tới, dì Vương bước vào phòng rút tiền số 1. Trong thời gian này luôn cảnh giác quan sát động tĩnh xung quanh. Xin lỗi, máy này tạm thời không cung cấp dịch vụ rút tiền. Cô ta nhíu mày, cảm thấy có chút bỡn cợt, lại nhanh chóng đi đến phòng rút tiền số 3. Xin lỗi, máy này tạm thời không cung cấp dịch vụ rút tiền. Đây là ai vậy? Có thể làm chống admin ngân hàng ở Bắc Kinh không? Dì Vương tim trùng xuống, đột nhiên cảm thấy không tốt. Cái linh cảm của cô ấy nhìn chăm chăm vào phòng rút tiền số 2 của ai đó. Một tay, từ sau phải lấy ra một đồ bình thường buổi tối bày quầy thịt nướng, dao cắt thịt thông thường. Chắc là đối thủ cạnh tranh. Cửa mở ra, con dao trên tay dì Vương buông lại vào túi. Hôm nay không đi làm à? Tới đây làm gì vậy?
Tự mình muốn nấu ăn không cẩn thận cắt vào tay rồi. Mẹ tôi gửi cho tôi một túi đặc sản đất tím, nhân tiện đến lấy chút chi phí sinh hoạt. Tại sao bạn cũng đến? Túi đó cũng là sản phẩm địa phương. Dì Vương mỉm cười. Nhà nào cũng có chuyện khó khăn. Con trai tôi gần đây muốn khởi nghiệp, tôi đến lấy tiền đưa cho nó. Trốn khỏi ông già nhà tôi. Tiểu tử, không được nói ra bên ngoài đấy. Biết. Hiểu. Vậy con đi trước đây. Dì hả Vương? Tôi nói rồi sẽ đi. Dì Vương lúc tôi ra ngoài lặng lẽ sờ một cái túi vải bạc. Không phải sản phẩm địa phương, tất cả là tiền. Cô ta bình tĩnh tiếp tục ẩn máy. Kết quả vẫn như trước. Tôi cũng đã làm chủ máy số 2. Dì Vương lần này đơn giản là không lấy tiền nữa, trực tiếp quay người đi theo tôi. Bạn không vội rút tiền à? 3 cái máy hình như đều bị người ta lấy hết rồi, phải không? Nghe nói một số cửa hàng đang suy thoái, mỗi ngày nếu không đặt lịch hẹn chỉ có thể rút hàng chục máy. Cái này khởi nghiệp làm sao đủ, phải không dì Vương? Đúng vậy, bây giờ làm kinh doanh ở Bắc Kinh, dù sao thì cũng phải bắt đầu với 100.000 thôi. Dì Vương cảm thấy không thể trì hoãn nữa, ngã tư chắc phải có camera giám sát, đoạn hẹp này phải giải quyết vấn đề. Làm thế nào mà cắt vào tay vậy? Ồ, cái này mới tối qua. Hơn 9 giờ nhé, tôi ngủ một giấc tỉnh dậy đói bụng, muốn tự làm mì. Không biết tại sao lưỡi dao đó dường như biến mất. Tôi cũng không biết, phục hồi lại, tay đã bị thương rồi. Tiểu Chu, vậy bạn xem cái này xem bạn có thấy rõ không? Trên tay gì có gì? Dì tôi rút dao ra, ánh mắt không được, lắc lư trước mặt Tiểu Chu. Tôi nhèo mắt, khó thở khi nhìn đồ vật trên tay dì Vương. Không có gì cả, bạn không phải tay không đâu. Tim tôi đập nhanh hơn, nhanh chóng tăng tốc độ, khoảng cách. Dì Vương lập tức nói rõ. Thứ hắn vứt bỏ là không là thấy dao. Đừng đi nhanh thế, dì giúp bạn xách túi nhé. Bạn xem tay bạn bị thương bất tiện như thế nào. Dì, đi từ từ đi, tôi không sao đâu. Trong ngõ vắng vẻ, hai người từ tản bộ biến thành đi bộ, từ đi bộ đến đua. Dì ơi, dì đuổi theo con làm gì vậy? Dì tôi muốn giúp con, đừng chạy nữa, vết thương đã nứt rồi. Dì ơi, dì quá nóng lòng. Tôi cảm ơn 8 thế hệ tổ tiên của bạn. Không sao, khi tôi bắt kịp bạn, tôi cũng phải cảm ơn 8 thế hệ tổ tiên. Chạy đến ngõ, tôi đột nhiên cười kỳ lạ, đột nhiên dừng lại và quay lại. Phía sau là ngã tư. Tay trái của tôi không biết từ khi nào băng gạc đã bị rơi mất, chỉ là một vết cắt nhỏ trên mu bàn tay. Dì Vương đã nấu ăn hơn 20 năm rồi. Nhận thấy đây căn bản không phải là vết thương của dao làm bếp, thay vào đó là một vết thương tự cắt. Hai bàn tay của cô ta đều đã bị tôi nắm lấy, con dao bị đoạt lấy và ném sang một bên. Hắn có thể thấy đây là tia chớp cuối cùng của dì Vương. Dì ơi, dì bắt đầu từ buổi sáng rồi, luôn mang theo kính râm khi đi trên đường, luôn chọn những đường không cần băng qua đường. Thứ bạn không thể nhìn thấy là chiếc xe phải không? Tạm biệt. Tôi dùng lực đẩy mạnh, dì Vương thuận thế bi đẩy, rơi vào mắt hắn, ngã tư trống rỗng. Mà giờ phút này giao thông đông đúc, một chiếc xe tải lớn chở đầy hàng hóa đang đi qua với tốc độ cao. Săn bắt thành công. Tài khoản 60 triệu nhân dân tệ. Lời nhắc hệ thống vang lên như góc bích. Tôi không quay đầu lại, mà từ từ lấy những gì còn lại của dì ném vào trong thùng rác. Phải, mặt trăng. Ai có thể nghĩ rằng thứ tôi từ bỏ là mặt trăng? Lý do tôi đến Bắc Kinh hoàn toàn là bạn gái cũ. Lúc đó cô ấy muốn đến Bắc Tại lấy bằng. Cả đời tôi chưa bao giờ làm được nhiều như vậy. Tất nhiên là ủng hộ hết mình. Tôi nói tôi đến đây trước 1 năm để thăm dò tình hình. Bạn đến Bắc Kinh, ngõ nào có đồ ăn ngon, tôi sẽ làm rõ cho bạn. Đến lúc đó chúng ta sẽ mua một chiếc xe điện nhỏ. Bạn giữ eo tôi ở phía sau. Cái gì thế này? Chuyện tình Bắc Kinh. Trần Hy Nhi cười khúc khích trên điện thoại. Tôi hỏi cô ấy cười cái gì? Cô ấy nói không có gì. Tôi nghĩ chàng trai của tôi đã trưởng thành rồi. Nhưng 1 năm sau, bởi vì số lượng gia sư của Đại học Bắc Kinh bị các bên liên quan, cuối cùng cô ấy đã chọn đi Nhật Bản để ra nước ngoài. Thế là cô ấy trở thành bạn gái cũ. Tôi cũng đã trở thành bạn trai cũ. Cô ấy cũng sẽ muốn giết tôi sao? Tôi đã xử lý xong vết thương trên tay, trong khi bắt đầu nghĩ xem có nên gọi điện thoại cho cô ấy không. Tôi chần chừ nửa tiếng rồi, cuối cùng vẫn gọi điện thoại. Chuyện gì? Sao mới ngày đầu tiên vội vàng như vậy? Muốn lấy 60 triệu của tôi à? Tôi ngồi trên giường. Sao cô biết luật? Tôi không biết rõ quy tắc là như thế nào, nhưng tôi biết nếu đây là một cuộc thi, vậy thì đối phương nhất định sẽ chủ động đến tìm tôi. Hy Nhi, tôi không phải. Tổng số người là 7 người, ngoại trừ bạn. 4 người còn lại đều ở Bắc Kinh, cho nên trận đấu của bạn an toàn. Tôi sẽ xử lý 4 cái. Vậy bạn đã giải quyết được 1 cái rồi phải không? Người đàn ông tôi bây giờ thật quyết đoán. Tôi không còn là người đàn ông hãy từ chối. Xử lý xong rồi lại đến Hàng Châu xử lý cho tôi phải không? Phải có cách khác. Ví dụ như sau khi thông quan hải quan lại ước nguyện hồi sinh. Nếu không thì sao? Bạn muốn gì? Chúng ta gặp nhau nói sau đi. Cố lên, chờ bạn nhé. Tôi cúp máy, tin thấy còn có một tin nhắn WeChat nữa. Từ Hoàng Hi Hi, chỉ có một dòng chữ. Quản lý Hồ đã bị tôi xử lý rồi. Đến tìm tôi ở công viên này lúc 8 giờ tối. Không gặp không về. Bên kia là Hoàng Hi Hi. Thời gian trở lại 1 ngày trước. Hi Hi viết xong báo cáo từ trước. Chính mình lại đọc kỹ 2 lần. Nhấn vào để gửi. Thắp một điếu thuốc. Lâu quá rồi, cô ấy chưa bao giờ hút thuốc trong văn phòng. Luôn duy trì một hình ảnh của một nhà thiết kế.
Nhưng lần này thì không, với 60 triệu, cô muốn làm gì cũng được. Ha ha ha, miệng cô ấy nhếch lên, mở email trả lời của quản lý Hồ. Làm xong đề nghị này rồi mới để bạn từ chức. Dự án ngày mai rất quan trọng, rất có thể Chu Hành cùng bạn đưa dự án chủ đề. Cô dễ dàng cười, sau ngón giữa với tầng dưới. Trông thanh lịch trong bộ vesti và cà vạt, thực ra là một kẻ cùng bạo lực. Cô ngẫm nghĩ, đã trả lời một email khác, nội dung rất đơn giản, xin lỗi, tiểu thư này không thiếu tiền, không phục vụ một kẻ biến thái như bạn nữa. Lần này cô gõ mạnh gửi đi, khi trở về sẽ có loại chuyển phát nhanh trả tiền kiểu Quý Châu. Gửi xong email, hắn rút điện thoại ra, bắt đầu xem giao diện tài khoản ngân hàng 60 triệu. Cô nhìn quá mê hoặc, đến nỗi không nghe thấy, phía sau đáng lẽ phải nghe thấy tiếng bước chân chán nản lên cầu thang vật chất và tiếng hét vào cửa. Nên bắt đầu từ đầu tốt hơn. Cô ấy đang có tâm trạng tốt, thêm vào đó, những gì cô ấy đã từ bỏ so với những người khác, cô ấy nghĩ gần như không đáng kể. Sau này uống nước dùng bình xứ lớn là được rồi. Này, cho đến khi cô ta nhìn thấy ánh sáng phản chiếu trên màn hình, một khuôn mặt giận dữ. Cô không kịp quay đầu lại, bị lão Hồ nắm cổ họng như bắt gà con. Tập thể dục hàng ngày, thân thể ngàn bóa trăm luyện không phải là chuyện đùa. Bàn tay to như kìm sắt, nhấc cả người cô lên. Cô ơi buông tay. Không phải buông tay. Bạn đã thả chưa? Mẹ mày. Nhặt bừa đồ vật nào đó. Lau nó đi. Một cái kéo bay ra, trực tiếp đâm một phát trên cánh tay của lão Hồ. Do đó hắn mới lỏng tay, Hi Hi ngồi xuống đất. Em, người muốn giết người sao? Tôi sẽ kiện anh, tôi sẽ nói với anh, một thằng điên như mày đáng phải ngồi tù. Đến những nhà tù đó, dạy con cách làm người. Mắt Hi Hi bốc cháy, lời thề thốt ra như tiếng súng. Ngạc nhiên khi phát hiện, muốn cười không đúng. Đầu tiên là đôi mắt đỏ, hai tay theo lời mắng của hắn, nó giãn nở thêm 1/3 với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Điều quan trọng nhất là hắn không nói gì hết, chỉ có tiếng cầm thấp hoàn toàn không hiểu. Lùi 2 bước và thực hiện 1 bước để bước về phía trước. Anh đang làm cái quái gì thế? Dung thể né tránh cú đấm thẳng này, đấm vào màn hình máy tính. Cái sau trực tiếp toàn bộ nứt ra. Nhưng may mắn là toàn bộ cánh tay của lão Hồ cũng bị mắc kẹt trong màn hình. Ôi, một khoảnh khắc, Hi Hi nhớ đến email của lão Hồ. Câu nói đó có chút kỳ lạ. Ngày mai có thể muốn Chu Hành và bạn đến dự án chủ đề. Thì ra là vậy, Hi Hi hiểu rồi. Ông cũng lấy 60 triệu. Cái bạn từ bỏ là khả năng nói đúng không? Hi Hi vừa nói vừa chạy ra khỏi phòng, gần như lăn lộn và chạy xuống cầu thang, rồi lao ra khỏi văn phòng, chạy ra ngoài tòa nhà. Nhưng đây là một tòa nhà cao hơn 30 tầng. Giờ cao điểm khi thang máy chính thức đi làm, lúc này tất cả đều không ở trên tầng cao nhất. Hi Hi nhìn thoáng qua, lối thoát hiểm vẫn còn chạy về phía cầu thang. Đối mặt với đe dọa tử vong, đầu óc hắn càng ngày càng tỉnh táo, vừa chạy vừa nghe tiếng động ở trên lầu. Khi vừa lên đến tầng 24, nó nghe tiếng kể chuyện nhanh trên cầu thang. Lão Hồ đuổi theo rồi. Cô trong nháy mắt nhớ tới không dây đào hoàng kiểm tra kịch bản trước khi chết xuống lầu là không được. Thể lực và sức mạnh hiện tại của lão Hồ không bình thường, chắc chắn sẽ bị bắt. Hi Hi vội vã từ lối thoát hiểm trở lại hành lang trống rỗng, nhưng cuối cùng có một văn phòng bỏ hoang. Dường như là những người trẻ tuổi đến khởi nghiệp trước đây đã ở lại. Hi Hi vội vàng trốn vào trong, tiếng bước chân càng ngày càng gần. 2.827.262.524 23.222.120 hút thở phào nhẹ nhõm, thì thầm cắn lại, cuối cùng cũng thoát khỏi gã điên đó. Lúc này, tiếng bước chân đột nhiên dừng lại. 20,21, 22,23, 24 bước chân ngày càng gần hơn, càng ngày càng gần. Hi Hi biết không kịp rồi, cô đẩy cửa sổ ra để chui xuống ống thoát nước. Thân trên vừa thò ra ngoài, chân trái vừa muốn phát lực, một lực lượng không thể cưỡng lại, kéo toàn bộ người của Hi Hi lên không trung trở lại. Hắn đến rồi, hai tay ôm đầu không kịp phản ứng, chỉ cảm thấy trên eo giống như bị xe tải đâm trúng, muốn hét nhưng không thể hét lên âm thanh, một ngụm máu phun ra. Cô ta bị đập mạnh vào bàn làm việc, toàn bộ bàn làm việc bị đập vỡ, tạo ra vết đồ lặt vặt trên bàn bắn khắp nơi, nó như con bướm bị sét đánh trúng. Cúi xuống bàn làm việc, vết nứt là đôi cánh của cô, hai bàn tay to lớn bóp vào cổ cô. Hắn biết cái chết đang đến. Cô nhắm mắt chờ chết, đột nhiên phát hiện sức mạnh của lão Hồ dường như nhỏ hơn nhiều. Mặc dù vẫn không thở được, nhưng sức mạnh của một cú đấm xuyên qua màn hình, gãy cổ chỉ mất 1 giây. Tại sao lại hòa hợp? Lát nữa lão Hồ sao lại tìm được chính mình? Tôi chắc chắn không có định vị hoặc theo dõi trên người. Cô hoàn toàn là đứng sau lưng mình nhìn thấy 60 triệu, mà còn tạm thời di chuyển xa niệm. Là bởi vì vừa rồi chính mình tắt giọng nói kia câu nói sao? Giữa những viên đá lửa, nhớ kỹ, Chu Hành điên cùng năng lực cho mình Long tộc 3, tuổi tác. Chẳng lẽ nói người chủ động từ bỏ năng lực ngôn ngữ, lời nói có thể cho hắn sức mạnh. Áp lực lên cổ lại tăng lên, bản thân lão Hồ đã tập thể dục nhiều năm, cân nặng hơn Hi Hi hơn 100 kg, hắn không cần thêm sức mạnh, có thể hoàn thành nhiệm vụ của hắn. Hi Hi bắt đầu có triệu chứng rút ra, không có không khí trong cổ họng, đầu óc như bị đun sôi trong nước sôi. Tôi không muốn chết, tôi không muốn chết, tôi không muốn chết, tôi không muốn chết. Hi Hi đưa tay chạm vào lưng. Sau vết thương, cô mơ hồ nhớ rõ khi mình bị đập vỡ trên mặt bàn, có âm thanh quen thuộc của một cái gì đó vỡ vụn. Một lát sau, cô rút ra một cái gì đó dính máu, khó khăn tăng lên, ánh mắt kiên định nhìn lão Hồ.
Lão Hồ dường như cũng cảm thấy hắn đã là kết thúc của sự xỉ. Không phải là buồn cười sao? Đối mặt với khoảng cách kích thước cơ thể lớn như vậy, lấy một miếng kính vỡ có thể làm gì? Hi Hi cười khó khăn. Cô không chút do dự. Vòng cung của bàn tay không hướng ra ngoài mà hướng vào trong, đâm vào vị trí ngực của mình. Một mảnh thủy tinh sắc nhọn đâm vào ngực Hi Hi. Đầu của tôi không thể nhìn thấy tất cả kính trên thế giới trong suốt quãng đời còn lại của mình. Như một khoảnh khắc, có thể ít hơn một giây, Hi Hi cảm thấy một làn da mạnh mẽ, sức mạnh mà bạn chưa bao giờ cảm nhận được, đang truyền không khí hư vô trong tay vào trái tim. Hóa ra là một chuyện như vậy. Mở mắt ra, cánh bướm cắt bụi, đầy không khí đến ngực. Lão Hồ đã đầy khi cảm thấy có gì đó không ổn. Hắn cúi đầu nhìn mình không thể tin được. Xương ức đã lõm sâu vào rồi. Hít vào thử nghiệm, nhưng phổi không còn nữa. Nó ngã xuống như một ngọn núi. Đứng dậy đi. Vết thương trên cơ thể với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường bắt đầu chữa lành. Trải qua sinh tử vừa rồi, lúc này cô không còn là cô gái nhỏ bị người ta bắt nạt nữa. Tên yêu đuối Hi Hi đó đã chết rồi. Cô nghiêng người xuống cùng nhau diễn, giống như một con sư tử nhìn chằm chằm vào một con linh dương bị gãy cổ. Nhìn chằm chằm vào mắt Lão Hồ. Lão Hồ đang dần rút lui sâu trong đồng tử. Một chuỗi văn bản mới đang xuất hiện. 03 đang săn bắn để hoàn thành bước tiếp theo. 04 tọa độ Bắc Kinh. Định vị tọa độ công viên giải trí Long Đàm Hồ Bắc Kinh, quận Đông Thành. Tôi đã kiểm tra trên mạng. Công viên giải trí này năm 1984 hoàn thành, có diện tích 530.000 m², là Bắc Kinh, lô công viên giải trí hiện đại đầu tiên có vòng xoay. Nhưng vì mở hơn 20 năm vẫn thua lỗ, nhà đầu tư rút vốn, đã ngừng hoạt động 9 năm trước. Đau khổ. Hi Hi hẹn tôi ở nơi là một cái chỉ tồn tại Bắc Kinh cũ, công viên đổ nát trong ký ức tuổi thơ. Mục đích của cô là gì? Quản lý Hồ lại làm thế nào để rơi vào tay cô ta? Làm sao cô ta biết thân phận của tôi? Tôi đang trên taxi đến đích. Cố gắng lấy càng nhiều thông tin càng tốt về trận chiến này. Hoàng Hi Hi người Quảng Đông, gia nhập công ty 1 năm trước với tư cách là nhà thiết kế. Thân hình gầy và cao, yếu ớt, không có chuyên môn thể thao. Chuyển văn phòng lần 2, ngay cả máy chủ máy tính của mình cũng là tôi giúp di chuyển. Tôi là người bạn duy nhất của đơn vị cô ta. Nếu như muốn nói vì sao chúng ta quan hệ tốt đẹp, bởi vì chúng ta đều. Tôi ghét người quản lý Hồ có cái hố trong đầu. Nhưng một lần nữa, Hi Hi và anh ta chênh lệch cân nặng tới 100 cân, cũng chưa từng luyện tập có hệ thống, làm sao đánh bại được hắn? Ngoài việc từ bỏ, ngoài ra còn có các quy tắc ẩn mà tôi không nhận thấy. Tôi đã sắp xếp các mục sau khi tiếp tục giao hàng. Sau khi xử lý quản lý Hồ mới liên lạc với tôi, và tôi cũng đang xử lý sau khi câu cá cho dì Vương. Lời nhắc hệ thống bật lên một lần nữa, nhưng giao lộ đông đúc, bởi vì tôi muốn nhanh chóng rời khỏi chiến trường. Không có túi, vậy có thể có một số hệ thống mà tôi không nhận thấy, như số lượng người chơi, thông tin như tên đối thủ cạnh tranh. Điều này sau này tôi muốn kiểm tra. Nếu chỉ là mất đi khả năng nhìn thấy cái gì đó, không có phần thưởng thuộc tính bổ sung, trò chơi này sẽ trở thành sức mạnh bên của đơn phương thu hoạch. Để cân bằng trò chơi, chắc là đã thiết lập một số loại cơ chế bảo vệ, giống như hệ thống cân bằng đấu trường trong DNF, đảm bảo kẻ yếu cũng có cách để chiến thắng trong trận chiến. Quy tắc này chắc chắn Hi Hi đã phát hiện ra, cho nên quản lý Hồ mới bị sẽ phải tìm cách trước khi xử lý cô ta, lấy thông tin từ miệng cô ta. Hi Hi, tôi đến công viên bỏ hoang này rõ ràng là với dì Vương, không muốn ở ngã tư đường với tôi. Địa hình chiến đấu không có lợi cho cô, chắc là trong công viên này không có gì ngăn cản cô từ bỏ, và tôi chỉ cần tìm thứ mà cô ấy đã từ bỏ. Tôi có cơ hội, vô tình đã đến cổng rồi. Ở đây bị rỉ sét, cỏ dại mọc, bánh xe Fujitsu khổng lồ bỏ hoang ở phía xa, giống như Bắc Kinh thành lập quái vật khổng lồ ẩn nấp. Tôi nhìn kỹ hơn, cửa bị khóa chặt bởi sắt lớn. Lúc này tôi lại nhận được WeChat của Hi Hi. Khi vào cửa phải đợi cửa sau, cửa trắng không vào được, đi vòng qua khe cửa sắt. Tôi đã làm, một con mèo chui vào. Mặc dù bên trong đã bị bỏ hoang từ lâu, vẫn có thể từ nhiều tòa nhà kiểu lâu đài cao, và tất cả các loại thiết bị giải trí đã bị rỉ sét. Nhìn thấy sự hối hả và nhộn nhịp của năm đó, món đồ bị bỏ rơi của Hi Hi là gì? Có phải là đèn không? Không, ở đây mặc dù ánh sáng không mạnh, vẫn còn đèn đường màu vàng. Là âm thanh. Điều đó càng không thể, nó không biết đọc môi. Tôi chỉ cần nói chuyện, cô ta sẽ giúp tôi. Có phải là gió không? Có thể là muốn đi bên trong một cái u bích không? Trong lâu đài, trong môi trường không có gió, có một loại sức mạnh nào đó không? Có gì là công viên bỏ hoang không? Thế giới bên ngoài có nhiều thứ. Khoảng trống trong suy nghĩ của tôi đã đến chân vòng xoay. WeChat lại đến rồi. Tôi đi theo thang cuốn dỉ sét phía sau vòng xoay. Khi leo lên đỉnh, Hi Hi đang quay lưng lại với tôi, một bên trong đang ngâm nga bài hát. Một nơi nào đó tôi không thể nhìn thấy ánh trăng chiếu trên người hắn, để bóng lưng của anh ta trông giống như một lớp mờ. Thông tin đầu tiên, nếu vật cầm tay quá gần bạn, bạn sẽ cảm thấy sức mạnh. Nếu là mục nhập thứ cấp sâu hơn, nó sẽ tăng cường sức mạnh thể chất và khả năng chữa bệnh. Tương tự như trước đây của bạn, mượn khả năng dẫn dắt trong bộ tộc rồng của tôi. Chúng tôi những người được chọn, có thể không thể khoan người nữa. Điều 2 thông tin, đối tượng của sự kết thúc của sân sẽ xóa trực tiếp từ mặt nạ lớp khái niệm. Kiểm tra câu trả lời của công ty, không còn tồn tại người bị gián nữa, như thể nó chưa bao giờ tồn tại.
Hi Hi quay lại nhìn tôi, trong đôi mắt màu hổ phách như có ngọn lửa đang cháy. Gần 1 phút sau khi hết tuổi thọ, toàn thân hắn biến mất. Giống như đôi khi tôi vẽ đất, cả máy tính bị ném giống nhau, người này không còn tồn tại nữa. Tôi đang nghĩ, lát nữa anh cũng sẽ không tồn tại như anh ta. Bạn thân nhất của tôi ở Bắc Kinh sắp chết rồi, hoàn toàn không tồn tại trên thế giới này. Trong lòng tôi hơi buồn. Tôi cười, không biết, cao đâu, dù sao cũng không cần biết ai trong chúng ta đã chết. Với thông quan nhớ phải hồi sinh là được rồi, cái này không có vấn đề gì phải không? Hi hi, nhớ mắt nhìn tôi. Bạn có nghe tôi nói về thông tin đầu tiên không? Bạn đã bao giờ nghĩ, tại sao tôi lại dẫn bạn đến đây? Này, tôi đã nói với bạn bao nhiêu lần rồi, phải thật cẩn thận. Kết quả là một mình đến tay không? Ta nên khen người dũng cảm hay là cười ngươi trẻ con? Tôi cũng không có gì phải tức giận cả. Đừng luôn coi thường tôi, được không? Bạn cũng vậy khi đề xuất, mỗi lần phải thay đổi bản sao. Nói tôi điều này không đúng, điều đó không tốt. Hi Hi giơ tay lên, vòng đu quay xung quanh bắt đầu rung nhẹ. Giọng cô ấy thay đổi rồi, đó là vì bạn. Thật sự là đã tốt cỡ nào. Một thời gian tôi nghe thấy tiếng vô số cửa sổ kính vỡ bên tai. Gió mạnh, vòng xoay, thút thít đau đớn. Có thể thu hút một thứ gì đó, biến thành lưỡi dao sắc bén xé người thành từng mảnh. Trong mắt Hi Hi tôi đã là một người chết rồi. Cô ta có tất cả các cửa sổ vào trạng thái đi kèm trước, lại chọn một cái vòng xoay không có chỗ trốn tránh. Điểm cao nhất trong tình huống này, miễn là thứ bị bỏ rơi không phải là vòng xoay, hắn sẽ chết. Đối mặt chỉ có nghĩ đến lúc trước hai người cùng nhau ăn tối cuối tuần, vui đùa khắp nơi. Hi Hi thở dài tạm biệt. Tôi sẽ hồi sinh anh khi chuyện này kết thúc, tôi hứa. Sau khi bụi lắng xuống, bóng dáng tôi biến mất. Hi Hi không dám bỏ bê, quay lại. Những mảnh thủy tinh vô hình trên tay trống rỗng. Kính bay ra xa. Sau một thời gian dài mới phát ra tiếng rơi vỡ. Có gì đó không ổn, có gì đó không ổn. Hi Hi nhận ra lúc này năng lực của tôi chắc đã kích hoạt rồi. Nhưng nó là gì? Làm thế nào tôi có thể ngăn chặn cơn bão thủy tinh vừa rồi? Lúc này lại ở đâu? Chẳng lẽ nó ở trên đó? Hi Hi ngẩng đầu lên, chỉ thấy tôi như một con hổ nhảy từ đỉnh vòng xoay, đặt mình thẳng xuống sàn, không thể nhúc nhích. Lúc này quần áo của tôi bị cắt nhỏ hoàn toàn, nhưng trên tay có một màu kim loại kỳ lạ đang phát sáng ý nghĩa dưới ánh trăng. Tôi đã nói với cô nhiều lần rồi, sau này khi tôi có tiền, tôi chơi bất kỳ trò chơi nào, tất cả đều phải là một người chơi nhân dân tệ tiêu tiền như đất. Tôi ngẩng đầu lên, đặt mặt xuống. Trong đồng tử cũng có thứ gì đó giống như ngọn lửa đang cháy. Cậu đang mặc cái quái gì thế? Vào lăng nắp chống đâm nhập khẩu từ Đức, áo giáp chống đạn và găng tay chống các dây chuyền. Trên Turbo có hàng ngàn bộ giáp cấp 3. Dùng cưa điện để cưa đều vất vả. Bạn tiết kiệm những mảnh kính đi. Sao tôi có thể đến mà không chuẩn bị gì chứ? Tôi cũng muốn sống. Nghe tiếng vòng xoay, dường như có tiếng bước chân. Trong mắt cô lại hiện lên một tia hy vọng. Không hổ thẹn là người, nhưng tôi cũng để lại dấu hiệu. Chờ đã, họ sẽ đến sớm thôi. Tôi lắc ngón tay với chút máu. Ý bạn là những người bị bạn đưa tiền, người các cổng đã mua. Họ không còn là người của cô nữa. Họ đến để tiện đóng gói bạn. Hi Hi lần đầu tiên lộ ra vẻ mặt sợ hãi. Cô và tôi vào đây thật kỳ lạ. Tại sao WeChat của bạn lần nào cũng kịp thời như vậy? Tôi đến cổng công viên, bạn gửi tôi WeChat. Đến bên dưới vòng xoay, bạn gửi WeChat. Điều đó chỉ nói lên một điều. Vậy là cô đã mua chuộc bảo vệ ở đây. Bạn có thể xem màn hình giám sát từ xa bằng điện thoại di động. Đó là lý do tại sao bạn biết mọi thứ về tôi, phải không? Nói chuyện nghiêm túc, bảo vệ, kiếm, dùi cui điện và vũ khí thật sự rất khó đối phó. Nên tôi đã nói với họ trước khi lên đây. Bạn cho bao nhiêu, tôi sẽ cho gấp đôi. Người cuối cùng được 200.000. Vấn đề 2 triệu sẽ được giải quyết. Bạn xem có phải rất đơn giản không? Đừng đánh giá thấp người chơi em đi. Mày là thằng ngốc à? Tôi chỉ có một người, đưa cho tôi 10.000. Họ nói rồi anh. Tôi biết, nhưng Hi Hi, bản chất con người là như vậy. Ngươi phải hiểu được ác ý của con người. Tôi biết bạn chắc chắn không muốn đưa 100.000 phải không? Tôi biết cô không có nhiều tiền từ khi còn nhỏ, không nỡ hoa bừa bãi. Ngay cả khi bạn có 120 triệu, bạn cũng không nỡ. Cứ như thể cô muốn giết tôi vì số tiền đó. Đây cũng là nhân tính, tôi hiểu. Ta bao dung ngươi, ta tha thứ cho ngươi. Tôi kéo Hi Hi lên khỏi mặt đất, đưa tay ra ngoài cửa sổ. Trước đó, tôi đã nói chuyện. Một bên đã đè sưng ở cả hai tay cô ta. Bây giờ cô ta chỉ cần không thể chạm vào kính, cũng giống như cái trước không thể di chuyển. Cô gái nhỏ cũng cởi mở như vậy. Nhưng bây giờ cô có phải cũng nên hiểu cho tôi không? Nhìn lên bầu trời, lại nhìn tôi, trong mắt lại tràn đầy khí huyết. Đừng nghĩ rằng tôi không biết tại sao bạn. Không, đó là người phụ nữ đã bỏ rơi anh. Có đáng không? Tôi không biết có nên nhìn lên bầu trời không? Làm sao cô tìm được tôi? Hoặc có lời cuối cùng nào không? Lát nữa tôi xuống rồi, nhớ kiểm tra mắt tôi nhé. Cô ta dừng lại, có vẻ xin lỗi, nhưng vẫn bổ sung một câu. Bạn biết địa chỉ của mẹ tôi. Trước đây bạn đã gửi cho tôi sản phẩm quê hương bạn. Khi chuyện này kết thúc, chúng ta có thể mua cho họ một ngôi nhà lớn không? Mẹ tôi nuôi tôi không dễ đâu. Tôi nhẹ nhàng lắc đầu không được.
Khi mọi chuyện kết thúc, tôi sẽ hồi sinh cô. Chúng tôi chia tài khoản 7, bạn tự mua cho họ đi. Thằng khốn. Lúc này còn có tâm trạng đùa giỡn. Nhiệm vụ của bạn là gì? Bây giờ có thể nói rồi. Nhìn sau lưng tôi. Hi hi, nhìn mặt trăng sau lưng tôi. Hắn không nói gì nữa, chỉ nhìn tôi thôi. Nhìn chằm chằm, mảnh màu đen không tồn tại trong đồng tử. Chậm rãi buông tay ra. Giấc mơ đẹp, hãy nói lời chào với mặt trăng, như những lời cuối cùng của Hi Hi đã nói. Sau khi dòng chữ này xuất hiện trong đồng tử của cô ấy, gần như ngay khi tôi nhìn lên bầu trời đêm, khoảnh khắc nhìn đi chỗ khác, cúi đầu xuống, thi thể đã biến mất. Cuộc săn kết thúc, tôi kiểm tra tình trạng trên người. Mặc dù mặc giáp, nhưng một số bộ phận không được che phủ là thân cổ và tai, vẫn là đau đớn. Vừa rồi vẫn đang chiến đấu, không kịp chăm sóc, nhưng lúc này tôi tự kiểm tra lại phát hiện ra những vết thương này đều đã đóng lại một lớp da. Vết thương lông thậm chí đã bắt đầu lành lại. Chính xác như thông tin tình báo nói, những gì bị bỏ rơi sẽ cho sức mạnh, tôi sẽ được tăng cường dưới ánh trăng. Vừa rồi khẩn cấp, trong tiềm thức tôi đã nhảy một hơi thở, nhảy lên đỉnh vòng xoay cao hơn 2 mét. Ngay cả tôi cũng bị sốc. Tôi vuốt về ánh trăng từ trên trời rơi xuống, bị mắc kẹt trong suy nghĩ rằng kính có thể biến thành một lưỡi dao sắc bén. Cơn bão ánh trăng có thể làm gì? Biến thành nữ chiến binh xinh đẹp. Tiếp theo tôi ở dưới ánh trăng, công viên bỏ hoang, thực hiện một loạt các bài kiểm tra sức mạnh. Dù sao cũng tốn tiền mua hết bảo vệ rồi, không cần. Cả công viên bỗng nhiên bốc khói. 2 giờ sau khi đống đổ nát được gấp lại, đổ mồ hôi nhiều và kiệt sức, tôi tìm thấy một. Sau ánh trăng, khả năng cá nhân gấp 8 lần người lớn bình thường. Nếu hỏa lực đầy đủ đạt khoảng 10 lần. Một cú đấm vào trụ cột. 1. Cước đá nổ sắt không thể tấn công. 2. Đồng tử sẽ có ngọn lửa vàng trong thời gian ngắn, đánh nặng cho mắt, ngay cả dưới ánh trăng. Loại thu năng lượng này cũng có ngoại lệ. Về cơ bản khá, chỉ có thể có CD. 3. Ngoài những kỹ năng thể chất cơ bản nhất, có thể hút dùng loại bậc cao hơn. Khả năng này kích hoạt như thế nào? Tôi đã thử nửa ngày rồi không thử được. Vì vậy, tối đa có thể là phải chết hoặc một số trường hợp cực đoan mới có thể thức tỉnh. Nghĩ đến dị vương đầu tiên bị tôi đi săn, trốn không ngừng, một cuộc chiến tranh lại. Bạn biết đấy, đó là ban ngày, không có ánh trăng. Nếu lúc đó không nhất định phải mở ra xe tải lớn của chúng tôi, vậy thì có thể là chúng ta. Tôi mệt mỏi trở về nhà, nhìn vào điện thoại, có một cuộc gọi nhỡ từ Hy và 3 tin nhắn. Lần này coi như người may mắn. Đơn giản vậy thôi, khi bạn có thời gian rảnh. Câu chuyện hữu ích cho việc săn bắn phía sau bạn. Tôi đang ở một nơi rất an toàn. Tầm nhìn ở đây rất rộng, có núi có cây có cầu. Đừng lo lắng, tôi ổn, xử lý các vấn đề tình cảm. Tôi sẽ đợi bạn ở đây. Trước đây sau khi kết thúc hẹn leo núi, đừng nghĩ đến chuyện đó, nhìn nguy hiểm. Không biết tại sao khi sẽ biết rõ thông tin này của tôi. Hắn có lắp đặt camera trên người tôi không? Có nghĩa là hắn thực sự là chủ mưu đằng sau. Tôi đã suy nghĩ một lúc. Ngủ say đi. Cũng không phải là ngày hôm sau, tôi mơ hồ nghe thấy có người gõ cửa sắt của tôi. Tiểu Châu à, anh tỉnh chưa? Chậm rãi đi đến cửa sắt. Tôi nhìn qua mắt mèo, nhìn bên ngoài không khỏi người. Nhưng tôi biết đó không phải là một giai đoạn. Tôi không đánh được anh ta. Ha ha, chị Uyên đang đứng bên ngoài. Trong đồng tử của hắn, một phần ngọn lửa vàng như đá đang dần cháy. Hổ Phương, Tân Hoa Chỉ. Đã tắm xong rồi, khăn tắm cũng không cởi, cứ như vậy cuốn hết đi ra. Đằng sau vòng tròn, trốn còn lấy khăn tắm che chỗ riêng tư đang vặn vẹo tôi. Anh ấy đi bộ 8 bước như thế này, cứ như vậy bất cần bước vào. Ô, đây cũng là bạn, vẫn như cũ, mê mơn, cười 2 miếng thịt bò. Hôm nay lão thần sẽ dẫn tôi tẩy trần. Không, nói đến đồ ăn nhẹ nông thôn là bánh bún chả. Thêm một ấm trà xanh nữa, nói chuyện với bạn bè. Hôm nay không tắm nhé, đi nói chuyện riêng đi. Sắp xếp xong rồi, nhìn lại tôi đi. Tại sao các anh lớn chưa bao giờ đến nhà tắm? Tôi trả lời thành thật, chưa bao giờ đến nhà tắm phía Bắc, trong trường đại học không giống cái này lắm. 2 người một trước một sau vào bồn nước nóng, dìm cả người dưới mặt nước như vậy. Chỉ để lộ một khuôn mặt, thoải mái nằm ngang. Nói chuyện một chút, nói hết những gì bạn biết. Tôi gật đầu, nhìn xem trên vai còn chưa lành. Nhớ lại trận chiến 2 tiếng trước. Hoặc đó không phải là một cuộc chiến, bởi vì toàn bộ hành trình không có kỳ nghỉ. Có thể khởi động bất cứ lúc nào không cần báo trước. Hơn nữa chỉ số tăng cường của anh ta cao đến bất động. Khi tôi gần như nhận thức được, Trịnh Viên đột nhiên rất thoải mái. Quần áo. Thôi nào, chúng ta đổi chỗ khác nói chuyện đi. Đổ mồ hôi quá, không thể nói chuyện. Và tôi được đưa đến đây. Nhà tắm. Tôi cung cấp thông tin về tất cả các quy tắc mà tôi biết. Trầm ngâm một lát, tôi thấy rất đơn giản. Đây là cuộc chiến chén thánh mà anh vừa nói. Sẽ không đơn giản như vậy đâu. Sao vậy, anh nhớ trước? Cuộc chiến Chén Thành là mạch đất ngầm mùa đông, mỗi 60 năm một lần. Cuộc chiến giành Chén Thành gây ra bởi vụ nổ khí. Nhưng dù là Thị Lang Ngụy Công biến thành Hồng Lôi,
Vẫn là vua Arthur được triệu tập nhiều lần, hình như không được thông qua, chiến thắng thoát khỏi số phận luân hồi. Mặc dù là đối thủ cạnh tranh, nhưng nghe thấy những lời trong bồn tắm nói từ miệng ra, tôi vẫn không thể không thốt lên. Chẳng lẽ bạn cũng là kẻ cao quý thứ hai sao? Này, nếu anh có cơ hội làm, anh sẽ hiểu. Thời gian gần như vô tận. Cái gì không có mặt trời, cả người nửa nằm trong hồ bơi. Nhìn lên trần nhà, nói về tất cả những người được chọn. Nó dường như được thiết kế với mạng lưới lấy bạn làm trung tâm. Điều này có nghĩa là phía sau có người đang thao tác, không phải ngẫu nhiên. Vì vậy, tôi không muốn thu hẹp, tôi muốn hợp tác với anh. Chúng ta cùng nhau tìm kẻ đứng sau vụ này ra. Nếu không, cho dù là tôi xử lý anh, hay là anh xử lý tôi nghĩ cuối cùng cũng không thể thoát khỏi bạn. Trò chơi này trông giống như một cuộc chạy trốn, nhưng anh có nhận ra không? Không nói không đi xa thì sẽ không thể nào. Chạy trốn là vòng tròn độc hại, đến thời gian không chết người là một xóa không, nhưng chúng ta không có. Trên thực tế, mỗi người đều có tiền để tự trốn được. Các bạn vẫn là chất nghiệt quá nặng, tôi không biết, nhưng không được, không nói chi cái lời này của thật có chút tà độc. Khi đang cân nhắc, trà uống đến rồi. Tôi khéo léo còn nhìn trà lên, bắt đầu pha trà trong khi làm nóng tách trà. Một bên không đen không chặt tiếp tục. Đại ca xem chọc tự nhiên là phúc khí của ta. Chuyện liên minh này không thể nói. Chỉ là đại ca, vừa rồi mấy cú đấm của bạn đánh vào người tôi cũng quả may đánh tôi chóng mặt. Tôi cũng không giấu bạn. Đã chăng đúng không? Tôi chỉ qua lấy ấm trà trên tay. Trà vàng trực tiếp đổ trong cốc tràn ra. Chị Kiên vừa như không quan tâm, vô tình duỗi ra hai cốc ngón tay. Nhớ rồi, khi tôi diễn xuất vào nửa đêm hôm đó, có gọi con bị quay. Chính là hắn, đối thủ cạnh tranh đã giao hàng cho tôi vào buổi chiều. Không biết, tôi còn gọi là anh trai giao hàng đó. Đưa tôi ra ban công, cùng nhau kiểm tra ánh trăng. Tôi làm xong một miếng, sợ lắc đầu. Có chuyện gì vậy? Cảm thấy anh trai không đủ hào phóng. Uống trà không con, hôm nay rất vui. Để tôi uống. Chị viên đầu tiên là một niềm vui ha ha. Được rồi, hai chúng ta uống một cái. Vài giờ trước, hai chúng tôi vẫn còn sống chết ở hành lang với bình cứu hỏa. Bây giờ, chúng tôi bong trần, cạn chén trong nhà tắm. Ha, khi còn nhỏ tôi đã nói với bạn rồi, cái máy sưởi bay là như thế này. Chúng tôi vốn là đơn vị sưởi ấm tập thể miễn phí. Kết quả là có đơn vị khác bị vật mặt báo cáo chúng tôi rồi. Thật ra không vào cũng không sao, khi bạn thường có trách nhiệm, phải đi giao hàng năm ngoái. Kết quả bạn xem, hàng này gọi điện thoại với chúng tôi rồi. Hãy để tôi làm việc chăm chỉ trước đây. Tôi nói tiểu tử người có phải là thiếu tín ngưỡng không? Tôi cũng uống rồi, ở đó chỉ lên trần nhà thề. Nghe tôi này, đây là do tôi. Nói thật, sau khi thanh toán phí sưởi ấm, trên tài khoản chỉ còn lại 300. Nhưng giờ chúng ta có tiền rồi, có tiền thì phải theo người có tiền. Ha ha, có tiền, bạn định kiếm như thế nào? Bạn phải tính phí sưởi ấm cho ngôi nhà của bạn trong 100 năm đã tới. Giao hết rồi, tôi đã trả tiền thuê nhà trong 100 năm tới. Này, đồ khốn kiếp. Vì sự công bình của bạn, chúng tôi phải đi. Vậy phải đi một cái. Một tiếng nữa. Khi chị Uyên tỉnh lại, thấy mình như đang ngồi trong miệng núi lửa. Hắn muốn cử động, nhưng hắn bị dây thừng dày bằng ngón tay cái, quấn như qua ở Hồ Dương Thành. Cả người không nhúc nhích được. Đừng cố gắng nữa, tôi bị trói nửa tiếng rồi, cố lên. Tôi đang đứng bên ngoài phòng xông hơi, cửa đã bị tôi khóa hoàn toàn từ bên ngoài. Lần này tôi đến nói cho anh biết tình hình Minh Hạ nhé. Chai rượu lớn là nước, chai của bạn là rượu. Sau khi bạn uống, tôi lại bị bạn mời uống hơn 2 lít. Rượu làm tăng lưu lượng máu, nhiệt độ cao trong phòng hơi hấp thụ. Giờ anh có thể tỉnh lại không? Khả năng uống rượu rất tốt rồi. Công ty quảng cáo của chúng tôi thường có các đài truyền hình. Ông chủ lớn của các công ty đến, ông chủ đi uống trà. Còn tôi, bên cạnh pha trà, rót trà cũng học được mánh. Uống trà có một phép lịch sự, khi người khác rót trà cho bạn, để thể hiện sự tôn trọng, dùng ngón tay nhẹ gõ vài lần. Đây là quy tắc mà Càn Long gia truyền lại cho hắn. Tôi đã đổ trà. Sau đây có ý thức che đi những gì bạn không nhìn thấy. Bởi vì bạn không thể nhìn thấy trà, ngươi chỉ có thể nghe động tác rót trà của ta. Ước tính khi nào đổ đầy. Điều này cũng giải thích tại sao tôi không thấy thứ bỏ vào của bạn là gì. Hàm lượng nước ở người trưởng thành chiếm khoảng 70% trọng lượng cơ thể. Vì vậy, bạn không cần phải bắt đầu. Nó là bởi vì, về cơ bản bạn là thứ bị bỏ rơi. Nhưng thứ bị bỏ rơi của bạn là vô hình trên thế giới. Trịnh Uyên thở dài. Tôi đã nói với anh rất nhiều rồi, bạn có nghe thấy một chút không? Phải thế chứ. Tôi sắp quay lưng bỏ đi. Một câu nói của Trịnh Uyên khiến máu tôi gần như đông lại. Người giao hàng chưa chết, nội dung trò chuyện vừa rồi của chúng tôi đều gửi cho anh ấy rồi. Bây giờ xem thời gian, chắc là có thể đã lên đường sắt cao tốc ở Hàng Châu rồi. Nhiệt độ trong phòng sông hơi bắt đầu tăng lên, những hòn đá trong phòng đều bắt đầu nóng lên. Qua kính, có thể thấy Trịnh Uyên như một con cá khô, một chút khô răn. Hắn nhìn tôi với đôi mắt đỏ ngầu, dùng hơi thở cuối cùng nói, mau đi đi, có lẽ còn có thể gặp mặt đối tượng của bạn lần cuối. Đi đến toa tàu cao tốc ở Hàng Châu, tôi đang cầm một chiếc vòng cổ bằng đá trên tay. Điện thoại của Hy Nhi không ai trả lời, WeChat cũng không trả lời, cô như biến mất. Điều duy nhất tôi có thể làm trước khi đi,
chỉ là tìm ra danh tính của đối thủ cạnh tranh và tìm bạn bè để có được những gì tôi muốn. Đó là chiếc vòng cổ trong tay tôi. Trông không phải vàng không phải ngọc, rất cổ xưa. Nếu không phải trên tài khoản của tôi giảm hàng chục triệu trong một hơi, tôi sẽ không nhận ra. Đây là một chiếc vòng cổ quý giá, bởi vì nó không đến từ trái đất, nó đến từ bầu trời. Nghiên cứu hàng tháng trên trái đất có tổng cộng 4 nguồn. 1. 6 lần đổ bộ lên mặt trăng của chương trình Apollo, hàng tháng gửi về tổng trọng lượng 382 kg. 2. Chương trình mặt trăng của Liên Xô 3, quay lại 301 mẫu nghiên cứu hàng tháng. 3. Thiên thạch mặt trăng thu thập được trên trái đất, tổng cộng 190 kg. 4. Ngoài ra còn có mặt trăng mà tàu vũ trụ 5 mang về vào năm 2020, tổng cộng 1,731 gram. Trong đó Mỹ, Liên Xô và mẫu vật mặt trăng của chúng ta đều là mẫu nghiên cứu khoa học quan trọng của đất nước, không có mục đích chính thức. Những người bình thường thậm chí không nghĩ về nó, nhưng trong nhiều giao dịch ngầm ở nước ngoài, thiên thạch mặt trăng vẫn tồn tại. Bản thân thậm chí còn có giá trị, nhưng chỉ cần bạn cho đủ tiền thì có cách. Và bây giờ trong tay tôi, chính là tôi nhờ bạn nước ngoài mua một chiếc vòng cổ làm từ thiên thạch mặt trăng. Tôi vuốt ve vật bị bỏ rơi của mặt trăng trên tay. Tôi đã từ bỏ mặt trăng. Mặt trăng lại bỏ rơi em. Tôi không biết. Tiêu cực có thể có hóa học kỳ diệu nào không? Thứ này giống như một hòn đá vỡ. Không gọi cho tôi. Thử nghiệm nửa ngày không có kết quả. Tôi không khỏi thở dài. Cũng không biết nói cho tôi biết Osashi và thần thoại của Asashi là làm gì. Điều này có liên quan gì đến tôi không? Ngay lúc này, tôi đột nhiên cảm thấy chiếc vòng cổ giống như đèn pin mở điện thoại di động. Một ánh sáng màu vàng ấm áp từ sâu nhất bên trong đá, trải rộng như kinh tuyến. Vô số chữ viết tạm thời của Ai Cập cổ đại xuất hiện trên đá, trong xe như ban ngày. Tôi ngơ ngác nhìn hắn, dùng ngón tay chạm vào một chút. Một lực lượng mạnh mẽ đổ vào đầu ngón tay tôi ngay lập tức. Cảm giác đó giống như một thanh kiếm đâm ngược qua cánh tay tôi, đi theo động mạch chủ đến tim. Vật bị bỏ rơi lập tức thắp sáng đôi đồng. Đồng thời, hắn cũng nhanh chóng thay đổi trong ánh sáng. Tạo hình đông đặc đột nhiên làm ta chảy một nửa tay bị chỗ ngồi của tôi nhìn ánh sáng ngưng tụ hiện lên trên tay lúc này. Người lính ánh sáng kỳ lạ, không biết có thể nhẹ giọng hỏi một câu không? Ngay từ mây gặp. Một lát sau, năng lượng của tôi đã cạn kiệt. Ánh sáng lại biến thành dạng vòng cổ bình thường. Có lẽ vì không phải đêm, cũng có thể là do tôi chưa đủ thành thạo. Thời gian khởi động lần này chỉ chưa đầy 1 phút, nhưng cũng không dám bỏ bê, nhanh chóng đeo vòng cổ. Đây là thứ cứu mạng. Ban ngày đều có thể phát động năng lực, nó quá quan trọng với tôi. Chỉ là tôi không hiểu thôi. Tại sao rõ ràng là mảnh vỡ thiên thạch từ mặt trăng, trên đó sẽ có chữ viết Ai Cập cổ đại. Kim tự tháp được xây dựng bởi nền văn minh mặt trăng. Cuộc chiến chén thánh này, có thể là họ là nền văn minh cao cấp. Còn trò chơi đã thiết lập thì sao? Nếu đúng như vậy, vì sao mặt trăng, ngôn ngữ kích hoạt của thiên thạch là thần thoại Ai Cập cổ đại? Điều đó có ý nghĩa. Theo mô tả của Hi Hi, trực tiếp của lão hồ là kẻ đập phá. Nhưng thứ bị bỏ rơi là khả năng ngôn ngữ, có thể củng cố cơ thể bằng cách nói chuyện với người khác. Trực tiếp là pháp sư Cassiter. Nhưng thứ bị bỏ rơi, kính, treo cổ kẻ thù bằng cách điều khiển từ xa các mảnh kính. Trực tiếp của dì Vương đương nhiên là kỵ binh ra đơn. Nhưng thứ bị bỏ rơi, biết xe, tiếp là anh ta vẫn chưa kịp sử dụng. Tôi bị đâm bằng mưu kế. Trực tiếp là tay súng Lancer. Nhưng thứ bị bỏ rơi làm cho khả năng nước đầy đủ, tốc độ cực nhanh, khởi động 10 ngón tay của cánh tay sỏ. Quá tự tin, chết ở nơi quen thuộc nhất của mình, và một nhà tắm đầy nước nóng. Cuộc chiến chén thánh hiện nay, phần còn lại chỉ còn lại tôi trực tiếp bắt chưa công binh. Trần Hy Nhi trực tiếp là Saber. Còn có anh trai Giao Hằng trốn trong phòng án, quá trình hóa thân assassin sát thủ. Nhưng tôi cũng không có cung. Tại sao tôi lại là một cung thủ? Không hiểu. Cô nghĩ tôi là nữ tu sĩ mặt trăng sao? Để phóng thanh kiếm của thần mặt trăng. Tháp bên ngoài trên đường kênh sông. Từ xa bắn trong 3 giây không? Ngay lúc này, một số lạ gọi tới. Tôi nghe thấy giọng nói quen thuộc bên kia điện thoại. Điện thoại của Hy Nhi cuối cùng cũng gọi được thế nào? Đã giải quyết được Assassin và Lancer chưa? Không, đăng ký thi một anh trai Giao Hàng đến Hàng Châu tìm bạn rồi. Không sao, bảo anh ta tìm tôi, đã 3 ngày rồi. Bây giờ ở một nơi rất kín đáo. Anh ấy có thể, mặc dù rắc rối, tìm tôi cũng cần chút thời gian. Mặt trời buổi sáng hình như đang đẩy cửa sổ ra. Tôi nghe tiếng cửa sổ mở. Sau đó là tiếng nước. Bên dưới một khu vực rộng lớn nước, tiếng người ồn ào. Rất ồn ào. Tôi ở đây chờ anh đến đón tôi về nhà. Đừng để tôi đợi quá lâu. Nói xong mấy câu nói khó hiểu này, điện thoại lại cúp rồi. Cảm giác bị người ta giật mũi đi. Thật sự tức giận. Đến Hàng Châu cứu người còn không biết người ở đâu. Ít nhất hãy cho tôi một gợi ý. Tôi đột nhiên nhớ lại những lời trước đó của Bình Minh. Tầm nhìn rộng, có núi có cây, có thể nhìn thấy cây cầu bị hỏng. Đầy cửa là một vũng nước lớn. Dưới lầu ồn ào.
không có gì sai. Trần Hy Nhi bây giờ đang ở trên tháp Lôi Phong. Hồ Tây, khách du lịch. Một người dọn dẹp đang quét sàn. Hắn để ý thấy chỗ ngồi bên cạnh, ngồi bất động một cái bẩn thỉu. Anh trai mặc quần áo đi làm. Công nhân vệ sinh đại gia nhìn tiểu cá mất đi sống từ Đức, cùng là người ngoại quốc, lòng thương xót, bỏ trồi xuống, đến quầy hàng bên cạnh mua một cái ruột nướng 10 tệ. Đi đến trước mặt tiểu cá vụng về đưa qua. Tiểu cá ăn một miếng, tiểu cá cũng không từ chối, lấy ruột nướng đi. Ba đầu 2 miếng ăn xong, đột nhiên không có lý do gì mà đến một câu: bạn biết Trần Hy Nhi không? Đại gia cũng là sửng sốt. Trần Hy Nhi là ai? Tôi không biết, tôi là người quét sàn. Vậy bạn của bạn, đồng nghiệp của anh, cha mẹ, có ai trong số các con của bạn biết Trần Hy Nhi không? Hắn ngẩng đầu lên, mắt bung ra, màu đỏ, giống như ma vương. Đại gia lần này không nói gì, mà là ngơ ngác nhìn vào mắt nhau. Với bàn tay của anh trai, không biết khi nào chạm vào vai hắn, một làn khói màu tím bốc lên từ mắt anh ta. Tôi nghĩ lại, tôi sẽ quay lại nói, họ có thể biết, họ nên biết, họ phải biết. Đại gia sáng sủa sặc sủa đi bộ, như bị cái gì đó chiếm hữu. Gặp một người, dùng cả hai tay như kẹp sắt, bóp vai người khác, hỏi, bạn có biết Trần Hy Nhi không? Có biết Trần Hy Nhi ở đâu không? Người bị hỏi trước tiên là sai ác. Khi ngón tay của ông già chạm vào da, sương mù màu tím lan từ đầu ngón tay lên người. Bọn họ cũng trở nên cuồng nhiệt như đại gia. Có biết Trần Hy Nhi không? Có biết Trần Hy Nhi ở đâu không? Có biết Trần Hy Nhi không? Hôm nay là một ngày nắng. Không chỉ khách du lịch, nhiều cư dân gần đó đã tập trung về hồ, đi bộ ngắm cảnh, mật độ đám đông khủng khiếp. Điều này chắc chắn mang lại sự thuận tiện hơn cho việc phổ biến quái nhân kỳ lạ trong đám đông. Lây lan nhanh chóng. Lát nữa toàn bộ khu vực danh lam thắng cảnh Hồ Tây đã bị bao phủ bởi những đám đông như thây ma này. Điều đáng sợ hơn là đám đông tập trung vào khu vực danh lam thắng cảnh, lên xe buýt, tàu điện ngầm, thậm chí có người còn chạy suốt đường đi hỏi, đang lan rộng khắp thành phố với tốc độ đáng kinh ngạc. Buổi sáng ở đâu? Lúc này, trong một căn phòng tối trên đỉnh tháp Lôi Phong, Trần Hy Nhi cầm một cặp kính thiên văn công suất lớn, đang nhìn trộm địa ngục nhân gian bên dưới. Assassin lần này thật tệ. Đồ bỏ đi là đồ hiếm có đối với quân. Thành phố Hàng Châu đang gặp rắc rối lớn, nhưng không sao. Sau tất cả những gì Archer đã từ bỏ, nhưng về chất lượng thì chúng ta vẫn còn cơ hội. Người đàn ông của tôi đâu? Cũng không phải những con cá linh tinh này đều cố định rồi sao? Hãy đến tìm tôi, hãy đến cứu tôi sẽ bị kẻ xấu ăn thịt. Lời nói vừa rơi, tiếng phật đập vào cửa đột nhiên vang lên từ phía sau. Bình minh mà không hài lòng, đặt kính thiên văn xuống, đặt một cây cầu vàng trên bàn, đồng hồ cát nhỏ đặt ngược lại đây, cát vàng trong đồng hồ cát dưới ánh nắng mặt trời. Mục đích cài đặt thời gian là 3 phút. Hắn cầm lấy dao nhỏ trực tiếp cắt cổ tay. Máu chảy xuống cổ tay trắng, nhỏ giọt trên sàn nhà. Đau đớn, vì vậy tôi ghét khả năng này nhất. Mất máu khiến anh ta bắt đầu cảm thấy chóng mặt. Hắn khéo léo nằm trên giường, thay đổi tư thế, nhắm mắt lại, trong miệng bất mãn thì thầm, đừng để tôi đợi lâu quá. Tài xế trên taxi sốt ruột bấm còi. Con đường phía trước rõ ràng đã bị chặn. Tôi đưa đầu ra nhìn, phía trước đã bị chặn thành hàng dài. Tất cả tài xế đều bồn chồn bấm còi. Hôm nay có gì mà ra đường dữ vậy? Sư phụ đừng tức giận, Danh lam thắng cảnh là như thế này. Chúng tôi không sao, không nôn nào. Tôi vừa trấn an tài xế, trong khi suy nghĩ về quá trình. Bây giờ có phải đã đến đại học Chiết Giang rồi không? Đi đến bình minh. Tôi không khỏi cười khổ. Không được, tôi phải giả vờ không quan tâm. Ngay giữa những suy nghĩ của tôi, không nhận thấy một người qua đường đi đến taxi. Tài xế kéo cửa sổ xuống, hai người nói chuyện mấy câu gì. Một tiếng khóa xe nhẹ không nghe được vang lên. Tôi lại thò đầu ra xem tình hình. Phía trước vẫn bất động, giao thông không có gì êm dịu. Anh à, thật sự không được, hãy đến chỗ đậu xe, tôi xuống xe tự đi. Giọng nói khàn khàn của tài xế vang lên từ phía trước. Được rồi, nhưng anh nói cho tôi biết trước đi, bạn có biết Hy Nhi ở đâu không? Tôi cau mày, bắt đầu đẩy cửa ra, phát hiện xe đã bị khóa không mở được. Tài xế quay đầu lại, biểu cảm của anh ta rất dữ tợn, giống như bị cái gì chiếm hữu. Hai bàn tay quấn quanh màu tím, đầu dính, chạm vào vai tôi. Tôi né tránh, nhưng hàng sau xe vốn là không gian nhỏ. Sau khi tài xế lần đầu tiên bay lên không đã toàn bộ người đều ép tới rồi. Tôi không có chỗ nào để trốn. Trong tình huống khẩn cấp, tôi kéo chiếc vòng cổ ra và nắm nó trong lòng bàn tay. Dòng bầu trời của Osazashi. Tôi đọc sự xấu hổ, lời thoại hát điên cuồng. Trong dòng xe cổ vô tận, máy của một chiếc taxi bị lật hoàn toàn và nổ tung. Tôi một tay nhảy từ khung xe, nhảy nhanh từng bước một, nhanh chóng di chuyển giữa các nóc xe. Trần Hy Nhi, tôi đến đây. Vô số bàn tay vươn ra dưới chân cố gắng bắt tôi. Thật sự có chút đáng sợ, thứ bị bỏ rơi trong quá trình này là gì? Vạn
bạn so đánh lớn như vậy, toàn bộ quá trình đều bị nhiễm bệnh. Quay đầu lại, người nhiễm bệnh nhanh nhẹn đã leo lên dòng xe, nhấn mạnh vào tôi, kẹp trước và sau, đất không chứa, vậy chỉ có thể lên trời thôi. Tôi bình tĩnh lại và bắt đầu chạy nhanh về phía vực thẳm trước mắt. Chạy đến cuối dòng xe cộ, khi sắp rơi vào biển người, ta đếm mũi kiếm một đầu đâm sâu xuống đất. Thanh kiếm ánh sáng được thúc đẩy bởi sức mạnh của tôi, nhanh chóng phát triển lan rộng khoảng 3 mét. Tôi dựa vào động lực này để nhảy. Một hơi thở bay vào bên đường, tầng 2 của một tòa nhà chọc trời. Đang tự hào, đột nhiên nhìn thấy người trong hành lang cũng quay đầu lại, nhìn tôi. Mắt có thể bước, vỡ cửa sổ, hạ cánh lăn lộn, né vào, phá cửa sổ. Trong một số võ, cuối cùng cũng đến được dưới tháp lôi phong. Người chậm quá, nhanh lên, giọng nói của Trần Hy Nhi vang lên. Tôi mừng quá. Điều này cho thấy tôi vẫn còn một đường sao băng đuổi theo mặt trăng. Đến đây sớm hơn một bước so với quy trình. Tôi leo lên tháp, đẩy cửa phòng tối. Tôi đã nói với anh là không thể đứng bên ngoài, tất cả đều bị nhiễm. Quá trình này rất ác. Đi với tôi. Hy Nhi và nước mắt lao vào vòng tay tôi như một con chim mệt mỏi. Nếu không có bộ đệm châu Âu lớn, tôi có thể đã bị gãy xương rồi. Sao bây giờ bạn mới đến? Dưới đây đều là những thứ không người không ma. Em sợ quá. Tôi nhìn xuống cái đầu nhỏ bé của nó, cười không lý do, lại đưa tay ra xoa tóc cô. Đổ lỗi cho tôi, lần sau siêu anh hùng nhất định sẽ đến nhanh hơn một chút. Khi anh đi vắng, tôi đã có một cơn ác mộng kỳ lạ. Giấc mơ nào mơ thấy bạn chết. Trong bụng có một cây bút sắc bén, như thế này. Hy Nhi đưa ngón tay ra, vị trí trên bụng của tôi. Chỉ cần cắm mạnh vào từ đây, rồi chảy ra ngoài rồi. Thật là một hình ảnh đẹp. Tôi đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn, đẩy Trần Hy Nhi trong vòng tay ra. Nhưng đã quá muộn. Một con dao găm dính sượng tím đã được đâm vào bụng tôi rồi. Ngươi là ai? Tôi ép lên vết thương mà nói. Phía sau hắn, các bức tường của toàn bộ tháp lôi phong bắt đầu mờ đi. Đây không phải là tháp lôi phong thật, đây là rào cản do Lưu Thanh đặt ra. Tệ nhất là vết thương ở bụng đang chảy rất nhiều máu. Tôi cảm thấy ý thức đã bắt đầu mờ nhạt, cả người đều đứng không vững lắm. Mặc dù cơ thể được tăng cường, nhưng ý chí của tôi vẫn là người bình thường. Dưới cơn đau dữ dội, căn bản không thể kích hoạt thiên công vân kiếm. Ta phải kết thúc ở đây rồi sao? Nghĩ thế này, tôi rơi vào một giấc mơ vô tận. Không biết bao lâu, tôi nghe thấy ai đó thì thầm bên tai tôi. Cuối cùng, tôi đã đợi bạn rất lâu rồi. Bạn sẽ bồi thường cho tôi như thế nào? Chu Hành. Tôi mở mắt ra, nhìn thấy một Trần Hy Nhi khác xuất hiện trước mắt tôi, tay chống hông bĩu môi, đầy hơi, có vẻ tức giận vì tôi chết muộn. Tôi nhìn quanh, đây không còn là bên trong tháp lôi phong nữa, mà là một căn phòng nhỏ màu vàng rộng khoảng 20 mét. Trên tường của không gian, những văn tự màu vàng không ngừng lưu chuyển. Ngoài ra còn có biểu tượng đồng hồ cát. Đi tìm người phụ nữ nào? Bà đến muộn thế này hả? Bạn thể của tôi đang chảy máu bên ngoài. Nếu thời gian quá lâu thì chết thật rồi. Bạn, Trần Hy Nhi đang thao tháo bất tuyệt không ngừng, cảm thấy ngực có gì đó khác thường. Cúi đầu xuống phát hiện một bàn tay theo thói quen đã ở trên ngực của cô ấy rồi. Bạn thật sự là Hy Nhi. Giây tiếp theo, nắm đấm sắt của công lý trực tiếp đấm lên đầu tôi. Tôi ôm đầu lăn lộn trên mặt đất. Đau, sức mạnh này, đúng vậy chính là Hy Nhi. Khi nào mà còn vô lễ như này. Vừa nãy ở bên ngoài bị một Trần Hy Nhi giả mạo đâm một nhát lớn, nên muốn xác minh một chút. Tóm lại, thứ Lưu Thanh từ bỏ chỉ là một giấc mơ. Bên ngoài là không gian mơ ước của hắn. Bạn có thể gọi nó là sự mê hoặc. Dù sao đây cũng là nơi quy tắc của hắn. Ra ngoài thôi, bạn phải làm theo hình thức quy tắc của không gian này. Thánh ca, tôi nghĩ lần này gọi là thánh ca sẽ hay hơn. Tôi nhớ đám người đang đuổi theo tôi như thây ma bên ngoài. Suy nghĩ, thảo nào họ có thứ giống như sương mù màu tím đó, thì ra là ác mộng sao? Phải, nhưng tôi không khuyên anh nên cầm đồ trang sức ảnh trang đi ra ngoài mở vô song. Bên ngoài đều là người bình thường. Sau khi mọi chuyện kết thúc, tôi không muốn làm việc với anh. Chạy trốn. Hy Nhi cô tay mở một phần của rễ thánh ca, từ nơi ánh sáng vàng tan biến, để lộ một cái lỗ rộng. Bên ngoài tôi có thể nhìn thấy ngay là một thành phố Bắc Kinh bị bao phủ bởi sương mù. Luật chơi là thế này. Trong cơn ác mộng có một chiếc chìa khóa, tìm người sở hữu, lấy được chìa khóa là có thể tiến vào tầng mơ ước tiếp theo. Nếu như chưa tìm được thánh vật thì không tấn công tự phá. Chúng ta sẽ phá vỡ cơn ác mộng của hắn. Tôi nhìn cái nhìn này. Bạn gái cũ trong lúc nhất thời không khỏi có chút tâm thần không yên. Một bên đi ra ngoài một bên nói. Nghe này, chúng ta đã có tiền rồi. Đến Nhật Bản tôi cũng không cần rửa chén nữa. Chúng ta có thể xem xét không? Thắng rồi mới nói về việc quay lại với nhau. Hy Nhi uy nghiêm cười, một cú đá vào mông tôi. Đó là có nói chuyện.
Nói về con ma đầu to của bạn. Vừa ra ngoài, ánh mắt của tôi và Hy Nhi, tôi nhìn chằm chằm vào 4 sinh viên đại học bên đường. Tôi đến tòa nhà giảng dạy để kiểm tra thông tin của họ. Bạn cứ để mắt tới họ. Trần Hy Nhi nói xong liền chia làm 2 đường. Tôi đi theo họ. Nhìn họ đi vào ký túc xá sinh viên quốc phòng phía sau. Vừa theo đến cửa ký túc xá 602, chỉ thấy người béo và người gầy mỗi người một cái thùng, đang nôn mửa. Lưu Thành và một người bạn khác không uống rượu, đang đun nước nóng để chăm sóc họ. Một trong số họ dường như để giảm bớt sự ngại ngùng, vài giây sau nói một câu: tôi ra ngoài hút một điếu thuốc. Cơ hội tốt là khi người đó ra khỏi ký túc xá. Khoảnh khắc đến góc cầu thang, tôi dùng dao tay đánh anh ta qua, kéo vào góc và lục tung lên. Lúc này điện thoại của Hy Nhi đột nhiên vang lên chu hành. Tôi tìm thấy thông tin của Lưu Thành rồi. Không sao, bên này tôi cũng sắp xong rồi. Một bóng người không biết từ khi nào đã ở sau lưng tôi. Tôi quay đầu lại, nhìn thấy thiếu niên im lặng đó. Phía sau tôi chưa đầy 1 mét. Người béo và người gầy hành động kỳ lạ không tự nhiên theo sau anh ta. Như thế mà, tay của hắn lúc này đang bị nhiễm loại màu tím tôi đã quen thuộc đó. Vũ khí, tôi vô thức sờ vào thắt lưng. Không chạm vào. Trời ơi, mày ơi, tệ quá. Bạn không nên ở đây, Lưu Thành nói. Tôi cũng không muốn đến. Như vậy đi, chúng ta đều nhường một. Tôi sẽ về ngay, cứ coi như chưa từng có chuyện gì xảy ra, được không? Anh coi tôi là trẻ con hả? Anh đã biết bí mật của tôi. Không thể để anh sống được nữa. Trần Hy Nhi đang ở đâu? Trần Hy Nhi là ai? Anh có đồng phạm? Lưu Thành hung ác nhìn trái nhìn phải. Rõ ràng hắn chỉ là một đoạn ký ức ác mộng. Không chia sẻ ký ức với Lưu Thành bên ngoài hiện tại. Trần Hy Nhi, mau tới đây, tôi sắp chết rồi. Tôi bắt đầu hét lên. Chuyển động trong một thời gian, sinh viên trong ký túc xá nam đều đẩy cửa ra hành lang, xem chuyện gì đang xảy ra. Con chó nhà ai uống quá nhiều mà không giữ chặt lại. Cuối cùng điện thoại lại đổ chuông. Con sống không? Vẫn sống. Cả sinh viên quốc phòng. Trong vài giây nữa, không có cách nào. Triệu hồi Thiên Công Văn, nhanh lên. Đừng gấp, tôi cũng đang trên đường đến chỗ. Đây là thánh vật. Tất cả thực tế đều hoạt động theo niềm tin của bạn. Bạn tin cái gì? Điều gì sẽ trở thành hiện thực? Đến tầng 1, quả nhiên dị nội quản trong miệng chảy đầy nước miếng. Cửa vừa khóa xong rồi. Quay đầu lại mỉm cười tiến lại gần tôi. Tin cái gì thì sẽ có chuyện gì sao? Tôi khí vận đan điền, đối mặt với đám đông điên cuồng đã đến trước mắt, hét lớn lên. Lưu Thành rõ ràng cũng cảm thấy có gì đó khác biệt, bảo mọi người dừng lại. Hắn tự mình cũng chỉnh ra ngồi xổm xuống. Anh Lê, phải không? Không có gì xảy ra. Tôi nhìn xung quanh, dường như tôi đã triệu hồi một sự cô đơn. Bạn lừa dối tôi. Lưu Thành đứng dậy bước về phía tôi. Tôi vẫn đang đứng yên một mình. Trời từ mây bay tới, tối hơn cả hoàng hôn, đỏ hơn máu. Expecto Patronum, triệu hồi thần hộ vệ, đi ra đi, long thần của Osazashi. Ngay khi tôi đọc xong tên thật của Osazashi, mọi người đều nghe thấy cái gì mặc mây phá trăng. Âm thanh đến từ xa với tốc độ cực nhanh. Trong khoảnh khắc của sự khác biệt, Thiên Công Vân Kiếm xuất hiện với tư thế bá đạo, đập vỡ cửa kính của ký túc xá, di chuyển tới trước mặt tôi. Tôi cầm lên một cái, lau mảnh kính vỡ vụn trên mặt. Lưu Thành thiếu niên không quản những điều này, hắn một mình đi tới. Sương mù màu đen ngưng tụ thành 16 cái, con dao đen như mực. Hắn cầm 2 trong số chúng, 14 còn lại được đưa vào không khí, cúi đầu về phía tôi. Lúc này anh ta giống như hình ảnh video bị kẹt, bất động. Đỉnh. Trong nháy mắt tôi đã hiểu được nguồn gốc của khả năng này. Hơn nữa là thạch đỉnh cao cấp có thể phân thấp ta, bởi vì lúc này mặc dù mọi thứ đều tĩnh lặng, nhưng tôi vẫn có thể hoạt động bình thường. Tôi đã nói rồi, đợi tôi. Có gì gấp vậy? Trần Hy Nhi cuối cùng cũng tới, chậm chạp hay là bắt kịp rồi. Nương tử tới cứu kịp thời, giết hắn cho tôi. Cạo đầu đi, giết tôi không có kỹ năng làm tổn thương. Giết hắn còn phải dựa vào người, sao cậu đánh lộn xộn thế? Ngón tay của Hy Nhi nhẹ nhàng lướt qua người tôi. Dòng chữ thời gian vàng sáng lên xung quanh tôi. Vết thương lùi lại với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Sẽ trông như thế nào trước khi bị thương? Ta chỉ có một thanh kiếm, 16 con dao găm, tôi đánh thế nào được? Trần Hy Nhi mở to mắt nhìn chằm chằm, một cái nhìn không thể tin được. Ai nói ngươi chỉ có một thanh kiếm? Trong nháy mắt tôi dường như hiểu được điều gì đó. Đúng vậy, của tôi trực tiếp là Acha. Osazashi, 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 Osazashi. Trên bầu trời, đu dần dần, hết nghi kiếm. Đại kiếm, kiếm sấm sét Indozer Hipan, Ỷ Thiên Đổ Long kiếm, Phương Thiên Hỏa Kích. Trong không gian phía sau, chỉ một lát, những thanh kiếm nổi tiếng tồn tại trong truyền thuyết lần lượt xuất hiện, lưỡi kiếm hướng ra ngoài chĩa vào đối thủ. Từ xưa, quân tấn công đều bị ép không thành công, tôi cũng vậy, nhưng phải nói, thủ thuật này của thật cũng phải phối hợp với thạch đỉnh của Hy Nhi, nếu không bình thường đánh nhau ai cho bạn cơ hội. Biến lâu như vậy. Động thủ đi, với một tiếng nhẹ nhàng của Hy Nhi. Kho báu của nhà vua. Đừng nói đến thiếu niên Lưu Thành nữa, không ai kịp phát ra một tiếng kêu thảm thiết. Tòa nhà ký túc xá trước mắt trực tiếp biến thành đống đổ nát. Một con dao găm màu đen lơ lửng,
Rõ ràng là thiếu niên Lưu Thành để lại trên thế giới. Thứ cuối cùng, đó là chìa khóa chúng tôi đang tìm kiếm. Nắm chiếc tay nhỏ bé lạnh lùng của Hy Nhi, bước vào giấc mơ tiếp theo. Chúng tôi đi thẳng đến con đường đại vọng mà tôi quen thuộc nhất, ngã tư. Theo dữ liệu giấc mơ, nhân viên giao hàng Lưu Thành gặp tai nạn xe hơi ở nơi này nửa năm trước. Một chiếc xe hơi say rượu đâm vào anh ta. Chiếc xe đã bỏ chạy trước khi anh ta được đưa vào bệnh viện. Bởi vì nợ nần, hắn không dám ở lâu, chỉ cần khâu vết thương lại rồi lặng lẽ rời đi. Tôi và Hy Nhi đang trốn ở ngã tư, chờ nhân viên giao hàng Lưu Thành xuất hiện. Sau khi những thứ bị bỏ rơi của Lưu Thành bị phá vỡ, năng lực của hắn cũng tự nhiên tiêu tán. Hy Nhi hơi dựa vào đèn đường để làm, thân hình đẹp hơn trong ánh sáng. Nhìn tôi đỏ mặt. Hy Nhi không thể không đảo mắt lườm, nhìn cậu như người sói vậy. Khi đến đêm trăng tròn, hãy mở từng cánh cửa. Đêm trăng tròn, tôi ngẩng đầu lên, nhìn thấy phía trên bầu trời, khoảng trống quen thuộc lại xuất hiện. Một thời gian, tất cả các mảnh manh mối được kết nối trong tâm trí tôi. Tôi đã tìm ra tất cả cùng một lúc. Hy Nhi, bạn kiểm tra nhanh nhé. Nửa năm trước, gần đường Đại Vọng, 3 km là nơi xe điện có thể lái đến. Có vụ giết người nào xảy ra không? Hy Nhi nhanh chóng lấy điện thoại ra kiểm tra thông tin. Nửa năm trước có một khu phố gần đó bị đột nhập nhà cướp. 2 vợ chồng bị giết, tài chính của gia đình bị cướp hết. Điều kỳ lạ duy nhất là camera giám sát không phát hiện bất kỳ nhân vật khả nghi nào. Bọn cướp vẫn đang được điều tra. Mắt tôi sáng lên. Ngay đó, lúc này, trong một tòa nhà dân cư sâu trong khu vực, có một tiếng kêu cứu nhỏ. Lưu Thành mặc trang phục công nhân giao hàng một tay một cái. Dưới ban công ánh trăng, hai người bình thường vô tội. Không đau, sẽ ổn thôi. Đây là những gì mặt trăng muốn tôi làm. Phải các người đem các người dâng cho mặt trăng. Ngay lúc này, thiên công vân kiếm xuyên qua bầu trời, đâm Lưu Thành lên mặt đất. Đừng giả vờ nữa, bạn mặc giúp rồi. Ý anh là sao? Cậu muốn biến mình thành một người đàn ông trong mơ, nạn nhân của bạo lực gia đình. Như vậy, miễn là chúng tôi tiếp tục làm theo kịch bản anh đã viết. Ở ngã tư đó, chờ đợi một tai nạn xe hơi không tồn tại, bạn lặng lẽ hoàn thành vụ giết người trên dòng thời gian thực tế ở đây. Giấc mơ và dòng thời gian thực tế cũng có lối ra. Đóng vòng là chúng tôi sẽ bị mắc kẹt trong giấc mơ của bạn mãi mãi không ra được. Lưu Thành bình tĩnh nhìn tôi, giống như một người chết đang nghe vị linh mục nói tạm biệt. Với sự bùng nổ của thiên công vân, kẻ cuối cùng, chúa tể của những cơn ác mộng, đã bị chúng tôi giết thành công. Một con đường mở vào thế giới thực, mở từ ban công trở lại không gian thực. Tôi cứ tưởng nó sẽ là nắng, nhưng ngẩng đầu lên, cơn ác mộng như sương mù màu tím vẫn bao phủ thành phố Hàng Châu. Hy Nhi, tại sao lại như vậy? Hiện tại trong cơ thể mọi người có quá nhiều cảm xúc tiêu cực, nuôi dưỡng những thứ bị bỏ rơi của anh ấy. Sức mạnh của những cơn ác mộng còn lại tốt hơn nhiều so với tưởng tượng. Nếu như thế này tiếp tục, cả thành phố sẽ bị hắn nhốt chết trong mộng. Vậy phải làm sao? Chúng ta còn cách nào không? Có, chỉ là cái gì? Chỉ là như thế này thôi. Nói xong Hy Nhi giơ tay lên trời tối, bắt đầu hát. Với tiếng hát của cô ấy, ánh sáng bạc như mặt trăng xuyên qua mây đen, bắt đầu xua tan bóng tối bao trùm toàn bộ thành phố Hàng Châu. Hy Nhi nhẹ nhàng nhảy lên không trung, bay lên như lông vũ. Sau đó cả người bay lơ lửng trên bầu trời Lôi Phong Tháp. Dưới chân anh ta là một cơn ác mộng. Hắn cứ như vậy lẳng lặng bay đến một cái chiều cao không ai có thể chạm tới. Lúc đó tất cả người dân thành phố Hàng Châu, cho dù nó đã trở thành xác chết biết đi, hay là vẫn trốn ở trên mái nhà hoặc là bờ biển tỉnh táo, họ đều ngẩng đầu lên, nhìn cô bé lấp lánh từ xa. Với sức mạnh của thời gian tỏa sáng, sương mù màu tím mò dần khỏi mắt họ. Mắt sáng, trở lại bình thường. Bây giờ họ là thật. Nhìn rõ dáng vẻ của cô, nhưng Hy Nhi không thể nhúc nhích. Năng lượng thời gian của cô đã dùng hết rồi. Cô không biết mình có thể vượt qua thành phố bao lâu. Hy Nhi, tôi ở đây, tôi ở đây. Xuống, tôi chạy hết cỡ, chạy về phía dưới của Hy Nhi. Cuối cùng tôi cũng hiểu Hy Nhi có nghĩa là gì khi nói rằng tất cả đã kết thúc. Cô biết mọi thứ, kể cả cái kết này. Cô biết mọi thứ. Thứ cô từ bỏ chính là thời gian. Cô biết, nhưng vẫn chọn số phận này. Xin lỗi, khả năng cuộc tình quả. Chúng ta phải để lần hẹn khác. Tôi hiểu rồi, tôi hiểu rồi. Hy Nhi hỏi bạn hiểu gì rồi? Tôi hiểu là bạn yêu tôi. Tôi không nên cố ý không đến Nhật Bản. Tôi sai rồi, tất cả là vấn đề của tôi. Tôi luôn là một kẻ hèn nhát ích kỷ. Tôi không dám đối mặt với chính mình. Bây giờ tôi hối hận rồi. Đừng đi, đừng đi. Hy Nhi cười.
Cô ấy nhẹ nhàng và nói rõ ràng, tôi đợi bạn ở mọi lối ra của thời gian. Là chắn ánh sáng có thể khiến cô ấy lơ lửng trong không khí, đã bị nuốt chửng bởi dòng thời gian hỗn loạn. Hy Nhi từ từ rơi xuống, như một chiếc lồng vũ, cô đơn và nhàn nhã trôi vào cuộn trong dòng thời gian hỗn loạn, sau đó bị nhấn chìm hoàn toàn, sau đó tan vỡ và biến mất. Hy Nhi như thời gian trở lại nửa tháng trước. Lần đầu tiên gặp người mặt trăng, tôi nhớ đó là đêm trăng tròn. Sau khi hoàn thành một ngày làm việc, tôi cố gắng đi đến hồ Tây để thư giãn, nhưng lại bất ngờ nhìn thấy máy bay có hình dạng kỳ lạ. Từ trên trời rơi xuống là một tiến sĩ sinh học. Tôi có thể thích nghi, trên thế giới có người ngoài hành tinh. Nhưng khi tôi nhìn thấy chúng, tôi hơi ngạc nhiên. Bởi vì về cơ bản đó là ngoại hình của người trái đất, ngoại trừ đồng tử màu xanh. Đặc điểm: kích thước bao gồm thông thạo tiếng phổ thông, hầu như không có gì khác biệt. Điều này là bình thường, chúng ta là người trái đất trước đây, sống ở Ai Cập cổ đại. Sau này vì một số lý do chúng tôi chuyển đến mặt trăng. Ví dụ, tôi là một trái đất tiêu chuẩn. Bên chúng tôi, một chàng trai nói tiếng địa phương như tôi. Giống như các bạn thông thạo tiếng Anh, trái đất của tiếng Anh, người cũng thơm như nhau. Người mặt trăng mà tôi đã kết nối, rõ ràng là rất thích hợp cho công việc kết nối này. Bởi vì theo tiêu chuẩn của trái đất, về cơ bản anh ta là một người nói nhiều. Mặc dù lần đầu tiên nghe có thể hơi ngạc nhiên, nhưng bạn bình tĩnh và suy nghĩ xem nó có tuyệt không. Trong vũ trụ bao la, hàng trăm tàu vũ trụ do thuyền trưởng Badu dẫn đầu. Đây là hy vọng chung của con người và người mặt trăng hướng tới đây ẩn số. Không có ý coi thường các bạn, nhưng theo quan sát của chúng tôi trong những năm dài, người trái đất thật sự quá yêu nội đấu. Chúng ta phải loại bỏ một thuyền trưởng yếu đuối như vậy, dẫn chúng ta đến sự hủy diệt. Vì vậy, chúng tôi ở khắp mọi nơi trên trái đất. Một cuộc tuyển chọn quy mô lớn được gọi là chiến tranh chén thánh. Chúng ta cần chọn những người có đầu óc mạnh mẽ. Thuyền trưởng quyết tâm. Hắn ở trong nỗi cô đơn tuyệt vọng nhất, luôn luôn phải lựa chọn đúng. Tôi ngẩng đầu lên. Không liên quan gì đến bạn, nhưng nói về ứng viên, tôi có một người tốt giới thiệu cho bạn. Anh ấy là người đàn ông quyết tâm nhất mà tôi từng gặp. Cứ như vậy, tôi kéo bạn trai cũ của mình vào cuộc chiến chén thánh. Và khả năng mà tôi được ban cho. Đã đến lúc về nhà. Sau vô số chuyến du hành thời gian, tôi đã tổng kết các quy tắc sau đây. Du lịch chỉ có thể đi đến quá khứ 2. Chuyển đối tượng, quay lại thời gian và địa điểm xuất phát chính xác. Đặt đối tượng của quá khứ, gửi lại bây giờ là không thể 4. Hành 6 trong quá khứ không thể thay đổi hiện tại. Tôi đã đi xem từng khoảnh khắc trong lịch sử. Đó là một trải nghiệm tuyệt vời. Nếu bạn giống tôi, có cơ hội cưỡi trên cổ của một con rồng, nhìn con rồng nhảy lên khỏi mặt biển, hoặc ở Paris thời Trung Cổ, uống một tách trà đen với một quý ông lạ, bạn sẽ hiểu tôi đang nói gì. Vậy, khi tôi lần đầu tiên biết rằng trong cuộc chiến chén thánh này, cuối cùng khi tôi chết vì bạn trai, tôi rất kháng cự. Tôi nhớ lần đầu tiên, tôi thậm chí còn dùng thời gian kháng cáo khả năng trở lại 3 ngày trước, cố gắng thoát chết. Nhưng tôi nhanh chóng tìm ra, đây là nhược điểm của thời gian. Nó giống như đặt thêm một khách vào một khách sạn với vô số phòng. Tôi là người phụ trong khách sạn thời gian. Chủ nhà của thế giới cố gắng đuổi tôi ra khỏi khách sạn này. Tôi sống trong thời gian mượn. Có lẽ chúng ta đều, nhưng sự khác biệt là tôi biết khi nào và ở đâu khoản nợ của tôi sẽ đến hạn. Miễn là tôi ngừng di chuyển về phía trước qua thời gian, cuộc chiến chén thánh tiếp tục, tôi sẽ chết. Đó là chắc chắn, là cái giá của số phận. Đôi khi thuyền kéo qua, sẽ bị giết trực tiếp ở Bắc Kinh. Một cái điều khiển kính, đồng nghiệp xinh đẹp của anh ấy và chủ nhà của anh ấy đến Hàng Châu chơi trận chung kết, sẽ không tìm cách liên minh với Liên Xơ, giết con đĩ nhỏ của hắn đi, sau đó lại quay về thời gian. Thường xuyên hơn là chủ nhà hoặc Chu Hành đến Hàng Châu chạm mặt, nhưng tôi và Chu Hành liên thủ đều đánh không lại hắn. Phóng đại nhất một lần, hắn đã nâng toàn bộ hồ Tây lên và đập vỡ cả hai chúng tôi. Tôi bấm chuông ngay trước khi bị sóng lớn nhấn chìm. Đề cập đến anh ta trốn thoát, tôi có một cuốn sổ ghi chép, ghi lại số lần lặp lại của cuộc chiến chén thánh. Tổng cộng là 425 lần, hơn từ 100 lần luân hồi. Tôi chỉ gặp dì Vương một lần. Cô ấy là một người phụ nữ mạnh mẽ điều khiển xe hơi, cũng rất hợp nhau. Tôi đã từng ở bên cô ấy, dừng lại và lái xe trên đường phố. Cặp Lancer đã đánh chúng tôi chết giữa đường. Tôi đã ở trong vô số lần, cố gắng tìm một cái tôi và Chu Hành đều có thể sống đến kết cục cuối cùng. Nhưng dù tôi có cố gắng thế nào, cuối cùng tôi sẽ chết. Quá muộn rồi, cho tôi và cho tương lai. Dù tôi có làm gì cũng không có gì khác biệt. Trên tiền đề kết thúc đã định sẵn. Những gì tôi đã làm trong quá khứ, nỗ lực đều biến thành bong bóng, nhưng câu chuyện khác nhau đến một kết thúc thống nhất. Vì vậy,
Lần này tôi đã sẵn sàng để đối mặt với số phận đó. Số phận vốn thuộc về tôi. Trong vũ trụ bao la, trong thời gian vô hạn, nếu tôi không tồn tại, ít nhất tôi hy vọng tất cả sẽ sống sót. Khi tôi thức dậy một lần nữa từ một giấc mơ sâu thẳm, tôi thấy mình đang nằm trong một khoang ngủ đông. Nó giống như một khoang chiến đấu trong Ever. Rõ ràng bốn phía đầy chất lỏng màu xanh. Tôi vẫn có thể thở dưới nước, giống như tôi và tổ tiên của tôi. Từ biển, thuyền trưởng Chu Hành đã tỉnh lại. Có nên tiếp quản tất cả dữ liệu lái xe hay không? Khởi động chế độ quản lý thuyền trưởng. Tôi đã xác định được rồi. Một chuỗi các đồng dữ liệu nhằm vào tâm trí tôi như bách xuyên trở về biển. Ra khỏi khoang ngủ đông, một con robot mập mạp, giống như một cậu bé chạy, đánh vào mông tôi. Đường dây cồng kềnh trên mặt đất kim loại phát ra âm thanh hơi chói tai. Cũng không biết là cái nào xui xẻo thúc giục sở thích của nhà thiết kế. Có thể là do hai thuyền trưởng của con tàu này tất cả đều là người Trung Quốc. Khi robot di chuyển, vĩnh cửu lưu thông Begin Bắc Kinh chào đón bạn. Ăn trưa, con bàn, thuyền trưởng là luật cũ. Một bản, phiên bản giới hạn của Zixen mực gà rán nước sốt cầu hăng. Hay là đến 1/10 người trưởng thành không cần đồ ăn phụ khách sang trọng, thịt thần sốt ớt đen. Mê mơn khẩu âm phổ thông này. Đó là sở thích xấu thứ hai của nhà thiết kế. Tôi không có khẩu vị. Hãy để robot quản gia nhỏ cho tôi một cốc đá làm từ trái đất nguyên chất. Cầm lon câu cụ uống một hớp, giống như con đường không có điều hòa. Khu phố hạnh phúc, 803 chiều. Mọi thứ đã trở lại. Và mở mắt ra, ngoài cửa sổ là vũ trụ bao la như đến vĩnh hằng. Không có trái đất, không có mặt trăng, chỉ có những điểm sáng hành tinh xa xôi, giống như hình ảnh tôi nhìn lên các vì sao khi còn nhỏ. Đây là 100 năm thứ 3 chúng ta rời khỏi trái đất. Mọi thứ trên tàu đều tốt. Cũng không tìm thấy trên đường vận chuyển cuộc tấn công của bất kỳ sinh vật ngoài hành tinh nào. Một vài tai nạn cũng chỉ là trục trặc về sức mạnh hệ thống. Chuyến đi giữa các vì sao này có vẻ trống rỗng và dài. Bây giờ tôi bắt đầu hiểu tại sao người mặt trăng cần chọn thuyền trưởng. Nếu để người bình thường trong chuyến du hành liên sao dài như vậy thường sống cuộc sống trong tù như thể thời gian đứng yên, có thể khiến người ta phát điên. Phi hành đoàn sẽ sớm rơi vào hỗn loạn tự sát. Nhìn lại, cuối khoang ngủ đông là tôi, con tàu này uống chứa 1 triệu người trái đất. Họ sẽ đến trước khi chúng tôi đến ngôi nhà mới. Luôn giữ trạng thái ngủ này. Nhìn từ góc nhìn của tôi, giống như mục đích trắng của Gosalam đang nghĩ đến việc chuyển sóng não đến trung tâm. Hệ thống phát đúng cách. Gosalam ấp cắt trong danh sách của Sina. Nghe hay đấy, nhưng đọc trực tiếp sóng não như thế này có phải là quá vậy không? Nếu tôi đang nghĩ về một bộ phim nhỏ thì sao? Khen ngợi tính nhân văn của hệ thống. Tôi không khỏi nói, bắt đầu đột nhiên nhớ đến trái đất. Nhớ mặc áo phông tay ngắn đi trên đường chính. Hơi nước nóng, bầu trời như gương. Ta nắm tay một cô gái tên là Trần Hy Nhi, đi vênh váo trên đường. Anh ấy nói, bạn chậm lại, bạn chậm lại. Hôm nay anh bị sao vậy? Trúng số vui quá. Tôi nói không, thật vui khi gặp bạn mỗi ngày. Chỉ là tôi thường giả vờ rất bình tĩnh. Tôi sợ bạn nghĩ tôi sẽ vui khi gặp bạn, có vẻ chưa từng thấy thế giới. Thực ra đây mới là hình dạng hoàn chỉnh của lão phu. Nhưng khi nhìn lại, trước khi bạn biết điều đó, 300 năm đã trôi qua. Tôi đi đến khu vực nghỉ ngơi của thuyền trưởng, vô tình mở ra phó thuyền trưởng. Hệ thống hỗ trợ sự sống của khoang ngủ. Cảnh báo thời gian ngủ đông chưa đến, không thể mở cảnh báo khoang ngủ đông. Tôi bất cần trả lời, đừng vội. Tôi không mở, bạn làm tan sơn đen đông lạnh của khoang ngủ đông cho tôi. Tôi muốn xem thuyền phó có khỏe không. Ngài biết quy tắc của thuyền trưởng. Thay ca 100 năm một lần. Trong thời gian làm nhiệm vụ, thuyền trưởng và thuyền phó không bao giờ được gặp nhau. Đây là chuyến thăm thứ 337.825 của anh trong 300 năm qua. Hệ thống khoang ngủ đông của chúng tôi rất ổn định. Xin bạn yên tâm. Này, anh là một hệ thống tôi. Đi với tôi nào. Người Trung Quốc chúng tôi có câu nói cổ là nhìn thấy là tin phải không? Bạn đã nói điều này quá nhiều lần rồi, không cần phải giải thích. Điều này sẽ hiển thị cho bạn. Sương mù tan ra, tôi giống như một ống kính nhìn chằm chằm vào vũ trụ. Nhìn chằm chằm vào khuôn mặt đang ngủ. Nhìn thằng ngu này xem, ngủ như heo con. Nước mắt lặng lẽ rơi trên khoang ngủ đông, giống như một ngôi sao băng sáng như ban ngày cách xa hàng chục ngàn năm ánh sáng, giống như ngày tận thế của Lỗ rơi xuống trái đất đã bị chúng ta bỏ rơi. Sau khi tất cả kết thúc, tôi đã gặp người kết nối ở hậu trường, người mặt trăng điều khiển mọi thứ. Ông ấy chúc mừng tôi đã trở thành thuyền trưởng, nhưng tôi không vui chút nào.
Là người chiến thắng, chúng tôi có thể cho bạn một điều ước. Cho dù bạn muốn tiêu số tiền vô tận, vẫn là vô số người đẹp, trở thành chúa tể của trái đất, chúng tôi đều có thể giúp bạn thực hiện. Đây chỉ là một khoảnh khắc đối với chúng tôi. Người mặt trăng kết nối rõ ràng là một người nói nhiều. Hắn dường như đang trên đường đến trái đất, địa bay đường dài trong một thời gian dài. Lúc này bị hỏng rồi, nói chuyện với tôi không phải là dễ tiền sao? Tôi ngẩng đầu lên, có thể làm người chết sống lại không? Người mặt trăng rõ ràng không ngờ thuyền trưởng sẽ yêu cầu một sản phẩm đẹp như vậy. Hắn lắc đầu, xin lỗi. Sự sống lại của người chết xáo phạm điều 4 của luật thời gian và công nghệ của chúng tôi vẫn chưa thể thực hiện được. Vậy, bạn có thể quay ngược thời gian về 3 ngày trước không? Tôi nghĩ một lúc rồi nói, về lý thuyết thì có thể. Nhưng mọi thứ lại phải làm lại. Bạn có thể chết. Nó có đáng không? Tôi gật đầu đáng giá. Nếu đã quyết định, tôi cũng không nói gì nữa. Quy tắc vẫn vậy. Chúc bạn mọi điều tốt đẹp nhất. Đây là một lá thư anh ấy bảo tôi chuyển cho bạn. Xin vui lòng cất đi. Người mặt trăng rất dễ thương, đứng thẳng lên và chào tôi. Khi tôi bơi qua làn đường thời gian, sau khi biến mất trong không khí, hắn tự nhủ bằng một giọng nhỏ không thể kiểm chứng. Lâu rồi không thấy nam tính như vậy. Thuyền trưởng, tôi ngã xuống đó. Đã 14 ngày không dọn dẹp. Trên giường của một căn nhà thuê đầy hộp giao hàng. Mở bức thư Trần Hy Nhi nắm trong lòng bàn tay ra. Đó là một bài thơ của Lấc đã làm gián đoạn Trương Kiệt. Treo trên trần nhà có một dòng chữ như thế này: bỏ chọn ngẫu nhiên. Không thể nhìn thấy mặt trăng trong suốt quãng đời còn lại. Số tiền ban đầu cố định 60 triệu nhân dân tệ có hoặc không? Tôi mở điện thoại ra, mở ảnh đại diện của Trần Hy Nhi. Nghĩ một lát, cuối cùng vẫn chọn gửi một dòng chữ nhỏ: anh yêu em. Tôi đẩy cửa ra, đâm vỡ vào cứu hỏa, lấy bình cứu hỏa bên trong ra. Ngôi nhà chết đó đã chết rồi. Những gì bạn phải đối mặt bây giờ? Thuyền trưởng của tàu chiến mặt trăng. Tôi đạp cửa nhà dì Vương bên cạnh. Hắn có điện thoại, đang ăn mừng cùng chồng. Lúc này vẻ mặt sai ác nhìn ta. Tay trái tôi hơi cong, tay phải cầm bình cứu hỏa trên tay. Tư thế cổ điển của cô gái chiến binh xinh đẹp. Ta sẽ tiêu diệt các người thay mặt cho mặt trăng.